안녕하세요. Dạ xin chào các anh chị em ạ. 네, 앞에 빈자리가 있네요. Ở phía trước này còn nhiều chỗ trống ạ. 앞에 오시죠. Các anh chị em lên phía trước ngồi đi ạ. 뒤에는 늦게 오신 분들이 계시니까 Bởi vì là chúng ta có những anh chị em sẽ đến trễ ạ. 앞으로 오세요. 앞으로. Cho nên là mong mọi người nhường chỗ phía trước là cho người đến sau ạ. Và mình ngồi ra phía trước nha. 신머이 모임의 신머이. 하나 둘 셋. 하나 둘 셋. 네, 한 주간 평안하셨습니까? Dạ các anh chị em có một tuần bình an không ạ? 네. 오늘 두 군데에서 지금 말씀을 듣고 계시네요. Hiện tại thì chúng ta có hai người đang lắng nghe lời của Chúa ạ. 네, 두 군데에서. Hai nơi đang lắng nghe lời của Chúa ạ. 우리 지난주에 집회했고 또 이어서 계속 전도가 이루어지고 있는 것 같습니다. Tuần hội thảo kinh thánh vừa rồi kết thúc, dẫu vậy thì chúng ta vẫn có những linh hồn đang tiếp tục lắng nghe lời của Chúa ạ. 잠깐 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng nhau cầu nguyện nha. 우주와 그 가운데 만유를 지으신 하나님 아버지 감사드립니다. Cảm ơn Đức Chúa Trời đấng tạo dựng vũ trụ và muôn vật. 저희들을 창조하시고 저희들에게 생명과 은혜를 주시는 것 참으로 감사드립니다. Cảm ơn Chúa vì Ngài đã tạo dựng chúng con và ban cho chúng con sự sống. 우리가 주님께 많은 것을 받고 있습니다. Chúa ơi, chúng con đang nhận được rất nhiều thứ từ Chúa. 주님께서 주신 많은 은혜를 우리가 기억하고 또 감사의 마음으로 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để chúng con có thể khắc ghi nhớ những ân điển mà Chúa ban cho chúng con và chúng con có thể sống với một tấm lòng cảm tạ. 주님 우리의 삶 속에 개입하고 역사해 주셔서 우리를 인도하시고 우리에게 늘 교훈을 주시기 원합니다. Chúa ơi, chúng con mong muốn rằng Chúa can thiệp vào đời sống của chúng con. Xin Chúa giúp đỡ và dẫn dắt đời sống của chúng con. 무엇보다 땅끝까지 이르러 하나님의 말씀을 전하라는 그 명령에 저희들 순종하기를 원합니다. Và chúng con mong muốn rằng chúng con có thể vâng phục mệnh lệnh của Chúa truyền rao tin lành khắp đất. 이 베트남의 많은 사람들에게 이 귀한 복음을 전할 수 있도록 도와주시고 Và xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ để chúng con có thể truyền rao tin lành quý báu này cho nhiều người ở Việt Nam. 그것을 위해서 저희가 함께 고민하고 또 수고할 수 있도록 저희들 은혜에 참여시켜 주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ ban ân điển để chúng con có thể đồng hành và tham gia vào công việc truyền rao tin lành khắp đất Việt Nam. 지금 또 말씀을 듣고 계신 분들이 있습니다. Và hiện tại thì có những linh hồn đang lắng nghe lời của Chúa. 듣는 자들의 마음을 열어 주셔서 하나님의 말씀을 바르게 받을 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa giúp đỡ để những linh hồn đang lắng nghe lời của Chúa có thể mở tấm lòng đón nhận lời của Chúa. 예수님 Và chúng 이름으로 con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức 기도드렸습니다. Chúa Giêsu Christ. Amen. 고린도 후서 보겠습니다. Chúng ta xem sách Cô-rinh-tô ạ, Cô-rinh-tô 2 ạ. 고린도 후서 Cô-rinh-tô 2 ạ. 8장입니다. Cô-rinh-tô 2 đoạn 8 ạ. 고린도 후서 8장 1절부터 Cô-rinh-tô 2 đoạn 8 từ câu số 1 ạ. 제가 읽겠습니다. Thầy xin phép đọc ạ. 형제들아 하나님께서 마게도냐 교회들에게 주신 은혜를 우리가 너희에게 알게 하노니 Thưa anh em, tôi muốn anh em biết ân điển của Đức Chúa Trời đã ban cho các hội thánh Macedonia. 환란의 많은 시련 가운데서 저희 넘치는 기쁨과 극한 가난이 저희로 풍성한 연보를 넘치도록 하게 하였느니라. Họ đã trải qua nhiều hoạn nạn nhưng đầy sự vui mừng. Trong thiếu thốn ngặt nghèo thì lòng rộng rãi của họ lại càng dư dật. 내가 증거하노니 저희가 힘대로 할 뿐 아니라 힘에 지나도록 자원하여 Vì tôi làm chứng rằng họ đã tự nguyện quyên góp theo khả năng của mình, lại còn quá khả năng nữa. 이 은혜와 성도 섬기는 일에 참여함에 대하여 우리에게 간절히 구하니 Và họ khẩn khoản thỉnh cầu chúng tôi làm ơn cho họ được dự phần trong sự giúp đỡ của các thánh đồ. 우리의 바라는 것뿐 아니라 저희가 먼저 자신을 주께 드리고 또 하나님의 뜻을 조차 우리에게 주었도다. Họ đã làm quá sự mong đợi của chúng tôi, vì trước hết họ đã dâng mình cho Chúa và rồi cho chúng tôi theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 여기 마게도냐 교회들의
좋은 사례들이 나오고 있습니다. Ờ, 마게도냐 교회들이 했던 좋은 일을 말하고 있습니다. và câu kinh thánh, nội dung câu kinh thánh này đang nói về những việc tốt, việc tốt mà các hội thánh ở Macedonia đã làm ạ. 마게도냐는 지금의 유럽 지역이죠. Và vùng Macedonia hiện tại là vùng ở khu vực châu Âu ạ. 예, 마게도냐 지역에 데살로니가 교회, 빌립보 교회, 또 베레아 교회가 있었습니다. Và ở vùng Macedonia thì có tất cả là 3 hội thánh hội thánh Philip, hội thánh Thessalonica và hội thánh Berea. 그리고 마게도냐 지역의 밑에가 아래쪽이 아가야 지역이에요. Và ở phía dưới vùng Macedonia là có vùng Acha. 예, 아가야 지역에는 어떤 교회가 있어요? 아가야 지역에는 어떤 교회가 있습니까? Và ở vùng Achai thì có khu vực là có hội thánh gì ạ? 고린도 교회가 있습니다. Ở vùng Achai thì có hội thánh Corinto ạ. 예, 그리고 갱그리아 교회가 있는데요. 하여튼 2차 전도 여행 때 다 세워진 교회들입니다. Nói chung là tất cả các hội thánh này đều được thành lập trong chuyến truyền giáo lần thứ 2 của sứ đồ Phaolô ạ. 네, 그래서 특별히 이제 빌립보 교회는요, 사도 바울을 물질로 후원했던 교회라고 기록돼 있고, Và ở đây cũng đang ghi chép rằng đặc biệt là hội thánh Philip là hội thánh đã viện trợ giúp đỡ cho sứ đồ Phaolô ạ. 예, 데살로니가 전서에 보면은 데살로니가 성도들도 많은 고난을 받았다고 기록이 돼 있습니다. Và khi mà chúng ta xem sách Thessalonica nhất thì trong nội dung đó có ghi chép về việc là các thánh đồ ở hội thánh Thessalonica cũng đã gặp rất là nhiều khó khăn ạ. 예, 그래서 유대인들이 가는 곳마다 유대인들이 복음이 전해지는 곳마다 쫓아다니면서 박해를 했고, 유대인들 Lúc đó 유대인들이 복음이 전해지는 곳에 쫓아가서 박해를 했고요. Lúc đó thì người Do Thái thì cứ liên tục truy đuổi theo những nơi mà truyền đạo tin lành, sau đó là giết hại ạ. 그리고 이 유럽 지역에도 이 우상 숭배가 많이 있었잖아요. Và không phải là ở khu vực châu Âu cũng có rất là nhiều người thờ hình tượng như sao ạ? 예, 그래서 이 하나님을 믿으니까 이제 우상을 버리게 되고, Nếu mà tin Đức Chúa Trời rồi thì tất nhiên là sẽ phải bỏ đi thần tượng, đúng không 예, ạ? 그러니까 많은 문제들이 생겼던 겁니다. Bởi vì điều đó cho nên là ở khu vực đó là xuất hiện rất là nhiều vấn đề ạ. 예, 그리고 이 당시의 사회는 우상 숭배와 이 사회적 구조가 이렇게 맞물려 있기 때문에 Và bởi vì cái việc thờ thần tượng lúc đó bây giờ rất là ảnh hưởng và chi phối về vấn đề kinh tế xã hội ạ. 예, 그 우상 숭배를 하지 않으면은 많은 경제적인 손실을 볼 수밖에 없었던 거죠. Bởi vì nếu mà họ không có thờ thần tượng thì họ sẽ bị chịu thiệt hại rất là nhiều về mặt kinh tế ạ. 예, 그래서 여기 2절에 보시면은 Cho nên là khi mà chúng ta xem câu số 2 ạ. 예, 극한 가난이 저희로 풍성한 연보를 넘치도록 하게 하였느니라. Trong thiếu thốn ngặt nghèo thì lòng rộng rãi của họ lại càng dư dật ạ. 예, 이게 가난이라는 단어는 헬라어에 두 가지 단어가 있습니다. Cái từ nghèo trong tiếng trong tiếng 힐랍. Hy Lạp thì có hai ý nghĩa. 예, 아니요, 두 개의 단어가 있습니다. Từ nghèo trong tiếng Hy Lạp thì có hai từ ạ. 예, 그래서 이제 그러니까 그냥 일반적으로 가난한 상태, 가난한 상태. Đầu tiên là chỉ việc cái trạng thái, cái hoàn cảnh nghèo bình thường thôi ạ. 예, 그리고 또 하나는 Và một cái 이제 nữa. 여기 말하는 극한 가난인데요. Và cái từ nghèo ở trong đoạn này thì có nghĩa là 극한 가난, 심한 가난. nghèo ở đây có nghĩa là rất là nghèo, nghèo cùng cực luôn ạ. 예, 이거는 구걸을 할 수밖에 없는 상황을 말하는 거예요. Ý là nghèo đến mức mà rất là khó khăn, không có cái để ăn luôn đó. 그런데 참 희한하죠. 놀랍죠. Mặc dù là trong hoàn cảnh như vậy nhưng mà rất là đáng kinh ngạc, đúng không ạ? 그러니까 가난한 상태인데 Mặc dù là đang trong hoàn cảnh thiếu thốn ngặt nghèo ạ, 풍성하게 연보했다. nhưng mà lòng rộng rãi của họ lại càng dư dật ạ. 그리고 그냥 보통 가난한 게 아니고요. Nhưng mà không phải chỉ đơn thuần là nghèo bình thường đâu ạ. 먹을 게 없는 상태인 거예요. Đến mức mà không có cái để ăn luôn ạ. 자기도 먹을 게 없는데 Bản thân thì không có cái để ăn ạ. 어떻게 연보를 했을까? Thì làm sao có thể là dâng hiến hỗ trợ quyên góp được ạ? 연보라는 것은 이제 어떤 목적을 가지고 하는 헌금을 가리킵니다.
Dâng hiến ở đây là chỉ cái việc mà dâng hiến có một mục đích cụ thể à? 네, 여기서는 이제 예루살렘 성도들을 돕기 위해서 했던 헌금을 가리키죠. Và nội dung này thì đang chỉ đến việc dâng hiến quyên góp giúp đỡ cho những thánh đồ ở hội thánh Jerusalem ạ. 예, 그래서 베트남어 성경에는 이제 연보라는 표현은 없습니다. Mặc dù là trong tiếng Việt của mình không có dùng cái từ dâng hiến ạ. 예, 이거는 마음을 나눠준다 이렇게 번역이 됐죠. Ở đây thì Kinh Thánh được dịch là lòng rộng rãi đúng không ạ? 예, 그런데 이제 내용을 보면은 Nhưng mà khi mà chúng ta xem nội dung của Kinh Thánh 예, 그래서 내용을 보면은 이것이 성도를 섬기기 위한 그런 구제 헌금이라는 것을 알 수가 있습니다. Khi mà chúng ta xem nội dung Kinh Thánh thì chúng ta có thể biết rằng đây là nội dung chỉ về việc dâng hiến quyên góp giúp đỡ cho các thánh đồ ạ. 근데 이것이 역설적인 거예요. 역설입니다. Ở đây đang chỉ đến nghịch lý ạ. 극한 가난이 풍성한 연보를 만들었습니다. Mặc dù là trong hoàn cảnh khó khăn ngặt nghèo nhưng mà lại dâng hiến đúng không ạ? 이게 역설이죠. Là nghịch lý đúng không ạ? 예, 순리가 아닙니다. Không phải là thuần lý đâu ạ. 신앙에서는 이런 일들이 많이 발생을 합니다. Và trong đời sống đức tin của chúng ta thì có rất là nhiều việc nghịch lý như thế này xảy ra. 2절에 Câu số 2 ạ. 환란의 많은 시련 가운데서 저희 넘치는 기쁨과 극한 가난이 저희로 풍성한 연보를 넘치도록 하게 하였느니라. Họ đã trải qua nhiều hoạn nạn nhưng đầy sự vui mừng, trong thiếu thốn ngặt nghèo thì lòng rộng rãi của họ lại càng dư dật. 환란의 많은 시련 가운데서 Trải qua nhiều hoạn nạn ạ. 그러면 이제 넘치는 슬픔이라고 나오는 게 자연스러워요. Trải qua nhiều hoạn nạn thì tất nhiên cái điều đương nhiên là có rất là nhiều nỗi buồn, nỗi đau khổ đúng không ạ? 예, 그런데 넘치는 기쁨이라고 했습니다. Nhưng mà Kinh Thánh lại đang viết rằng trải qua nhiều hoạn nạn nhưng đầy sự vui mừng ạ. 극한 가난은 연보를 할 수가 없어요. Nếu mà trong hoàn cảnh thiếu thốn ngặt nghèo thì mình không thể nào mà dâng hiến quyên góp được đâu ạ. 그런데 풍성한 연보가 나옵니다. Nhưng mà ở đây lại đang nói là gì ạ? Lòng rộng rãi của họ lại càng dư dật ạ. 이것이 역설이에요. Đây chính là nghịch lý đó. 신앙의 세계 속에는 역설이 존재합니다. Và trong đời sống đức tin có cái tồn tại, có cái nghịch lý tồn tại ạ. 보이는 게 전부가 아니고요. Không phải là cái mà chúng ta có thể nhìn thấy là tất cả đâu ạ. 보이지 않는 부분에서 역설의 세계가 존재하는 겁니다. Cũng có một thế giới nghịch lý mà chúng ta không thể thấy được ạ. 자, 여기 기쁨이라고 그랬는데요. Ở đây đang viết là vui mừng ạ. 그리스도인의 큰 특징 중에 하나가 이제 기쁨이죠. Và đối với Cơ Đốc nhân của chúng ta, đặc trưng của Cơ Đốc nhân của chúng ta đó chính là sự vui mừng ạ. 우리의 몸도 정상적인 상태, 건강한 상태는요, 기쁜 상태예요. Cái trạng thái cơ thể bình thường của chúng ta, cái trạng thái khỏe mạnh của chúng ta phải có niềm vui ạ. 이 건강한 상태는 의욕이 있는 상태입니다. Trạng thái cơ thể của chúng ta bình thường thì chúng ta phải có sinh lực, sinh khí, động lực. 무엇인가 하고 싶은 의욕. Mình cũng phải có cái động lực là muốn làm cái gì đó. 밥도 먹고 싶잖아요. Không phải là mình cũng muốn ăn cơm 또 일도 하고 싶잖아요. mình cũng muốn làm việc 또 놀고 싶잖아요. mình cũng muốn đi chơi 하고 싶은 의욕이 있다고요. Tức là mình có những cái mà mình muốn làm đúng không ạ? 그리고 그것을 할 때 기쁨이라는 것이 있습니다. Và mỗi khi mà mình làm được điều đó thì mình có được niềm vui, mình cảm thấy vui 네, 우리는 정상적인 상태에서 기쁨이라는 것을 갖고 있어요. Cho nên là cơ thể của chúng ta khi mà chúng ta mang theo cái trạng thái bình thường mà thì mình sẽ có được niềm vui 그래서 밥을 먹을 때도 기쁘잖아요. Khi mà mình ăn cơm thì mình cũng thấy vui đúng không ạ? 사람을 만날 때도 기쁜 겁니다. Và khi mình gặp người khác thì mình cũng thấy vui 기쁘지 않습니까? Hay là không vui 기쁜 게 정상이라고요. Nếu mà mình vui là bình thường 신앙의 세계 속에서도 Và ngay cả trong đời sống đức tin cũng vậy 기쁜 것이 정상이에요. Mình có niềm vui là điều bình thường 주와 같이 길 가는 것 즐거운 일 아닌가? 주와 같이 길 가는 것 즐거운 일 아닌가? Nhẹ nhàng thay bước theo chân Giêsu, ngày đêm bước đi vươn an. 주와 같이 길 가는 것 즐거운 일 아닌가? 그 찬양 우리 김영재님의 그 애창 그 찬송인데 찬양대 맞아요? 찬양대장님 나머지 공부 필요할 것 같은데 이거 네? 같이 한번 불러보실까요? Hay là chúng ta cùng nhau hát thử 주와 같이 길 가는 것 즐거운 일 아닌가? 예, 됐어요.
그 주님과 같이 이게 그 경쾌한 음악입니다. 경쾌하죠. Khi chúng ta bước đi theo Chúa, chúng ta vui vẻ, thoải mái đúng không ạ? 사실은 그 뭐 주님하고 어디 갑니까? 주님하고 소풍 갑니까? 주님하고 어디를 갑니까? Chúng ta đi cùng nhau đi với Chúa là đi đâu ạ? 주님하고 소풍을 갑니까? 어디 가요? Chúng ta đi dã ngoại với Chúa à? Chúng ta đi đâu ạ? 주님이 천국도 가죠. Đúng rồi, đi lên thiên đàng ạ. 근데 이 땅에서는 Nhưng mà ở trên đất này ạ, 예? 주님이 가신 길은요 nhưng mà ở trên đất này con đường mà đi theo Chúa ạ, 고난의 길이에요. 고난의 길. là con đường của sự khổ nạn ạ. 십자가를 등에 지고 병정들에 이끌려 주님 갈보리 길을 걸을 때 Trên chắn nâng đường Dolorosa trong Jerusalem hôm ấy, quân lính và gươm giáo 십자가를 chen 등에 vào trong 지고 đám đông. 병정들에 이끌려 예, 그 길을 가셨습니다. Chúa đã gánh lấy thập tự giá và đi trên con đường 그러니까- Golgotha đúng không ạ? 주와 같이 가는 길은 어떤 길이에요? Vậy thì con đường mà chúng ta đi theo Chúa là con đường như thế nào ạ? 그 이제 경쾌한 음악에 취해서 주님하고 가는 길이 신나 보이죠. Với giai điệu vui tươi, con đường theo Chúa dường như thật nhẹ nhàng ạ. 예, 그런데 사실은 주님하고 같이 동행하는 길은 십자가의 길입니다. Thực ra con đường mà chúng ta đồng hành với Chúa chính là con đường của thập tự giá. 그런데 예, 그 길을 기쁘게 가잖아요. Nhưng chúng ta đi trên con đường đó một cách vui vẻ. 그 신앙생활에는 이제 기쁨이라는 것이 있습니다. Và trong đời sống đức tin của chúng ta có cái gọi là niềm vui ạ. 그 지난 엊그제죠. 엊그제 hôm trước 빙화에 갔다 왔는데 vào ngày thứ sáu thì các anh chị em khu vực 2 có đến nhóm họp tại Biên Hòa. 구역 모임을 빙화에서 했어요. Lúc đó thì tại Biên Hòa đã diễn ra buổi nhóm khu vực ạ. 빙화는 호치민이 아닙니다. Biên Hòa không phải là thuộc khu vực Hồ Chí Minh ạ, 동나입니다. 동나이. là thuộc Đồng Nai ạ. 합쳐졌나요? Hay là bây 지금 giờ 합쳐졌나? gộp lại rồi ạ? 엄청 멀대요. Thầy thấy rất là xa ạ. 네. 그 형제자매님들이랑 같이 가는데 Lúc đó thì cùng đi với các anh chị em ạ. 너무 기쁘더라고요. Thầy thấy rất là vui ạ. 일단 먼 길을 가는데 불평하는 사람이 없어요. Trước tiên là khi mà cùng đi với các anh chị em trong quãng đường dài như vậy nhưng mà không có cái sự bất tiện nào hết ạ. 다들 즐겁더라고. Mọi người rất là vui vẻ ạ. 뭐가 그렇게 즐거울까? Nhưng mà có cái gì mà lại vui ạ? 네. 저도 거기에 타서 차 타고 가는데요. Lúc đó thì thầy cũng đi xe đến ạ. 너무 좋더라고요. Thầy thấy rất là tốt ạ. 일단 같이 갈 수 있는 사람이 있다는 게 너무 좋고 Nói chung trước tiên là có người cùng đi cùng là Tôi- đã là điều rất là vui rồi ạ. 또 함께 즐겁게 가잖아요. 즐겁게. Và điều tiếp theo nữa là đó là cùng nhau đi nhưng mà mang theo tấm lòng rất là vui mừng ạ. 이거 막 끌고 간다 그러면 얼마나 힘들겠어요. Nhưng mà nếu mà cứ bắt ép theo kéo đi theo thì là mệt biết bao nhiêu đúng không ạ? 즐겁게 가니까 너무 좋은 거예요. Nhưng mà các anh chị em đi với một tấm lòng rất là vui mừng cho nên là thấy rất là 거기에 vui ạ. 거기에 참 기쁨이 있더라고요. Thầy thấy là ở đó là có được niềm vui thật sự ạ. 사도 바울도 너희는 나의 기쁨이요 면류관이라고 했습니다. 성도들에게 이렇게 말했죠. 사도 바울이 성도들을 보고 기쁨이라고 말했습니다. Sứ đồ Phaolô đã nói với các thánh đồ là gì anh em là niềm vui của tôi đúng không ạ? 네. 참 사람 만날 때 기쁜 거잖아요. Cho nên việc mà chúng ta gặp gỡ con người, gặp gỡ người khác là niềm vui ạ. 저는 이제 모임에 와서 마음이 기뻐지는 경험을 자주 하는 것 같아요. Thầy thường xuyên có được niềm vui khi mà đến nhóm họp gặp gỡ các anh chị em ạ. 우리 마음이 어두워질 때는 자주 있습니다. 우리가 마음이 어두워질 때가 자주 있습니다. Thực ra là chúng ta cũng có chúng ta cũng thường xuyên có những lúc mà tấm lòng của mình trở nên tối tăm ạ. 예, 그럴 때는 이제 사람 만나고 싶지 않죠. Nhưng mà những lúc tấm lòng mà trở nên tối tăm không tốt như vậy thì không có muốn gặp người khác 근데 đúng không ạ? 교제 안에 오면은 하여튼 좋은 것 같아요. Nhưng mà nếu mà chúng ta đến nhóm họp gặp các anh chị em thì rất là tốt cho mình ạ. 또 마음이 기뻐집니다. Lúc đó tấm lòng của mình sẽ trở nên vui ạ. 마음이 회복되는 것 같아요. 소생되는 거죠. Và lúc đó tấm lòng của mình sẽ trở nên tươi mới được hồi phục ạ. 그리고 하나님을 위해서 살아가고 있는 형제자매님들을 볼 때 너무 감사가 되고 하나님을 위해 살아가는 형제자매님들을 볼 때 감사합니다. Và mỗi khi mà 우리가 chúng ta nhìn thấy các anh chị em sống vì Chúa thì chúng ta mang theo tấm lòng cảm tạ đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 그러니까 이 건강한 상태가 의욕이 있고 기쁨을 느끼고 있는 상태인 것처럼
Giống như trạng thái khỏe mạnh là trạng thái có ý chí, cảm thấy được niềm vui à? 예, 우리의 영혼도 마찬가지입니다. Thì linh hồn của chúng ta cũng giống như vậy 예, à. 우리가 신앙의 활동을 할 때 기쁨이 있습니다, 거기. Khi mà chúng ta hoạt động về mặt đức tin thì chúng ta cũng có được niềm vui như thế à. 또 주를 위해 살고자 하는 의욕도 거기 있고요. Và chúng ta cũng có được ham muốn, ý chí muốn sống vì Chúa. 예, 더욱이 이 많은 환난 가운데서 Trong hoạn nạn khó khăn à, 기쁨을 느꼈습니다. chúng ta có thể cảm nhận được niềm vui à. 우리가 이것을 좀 깊게 생각해 봐야 될 것 같아요. Chúng ta phải suy nghĩ thật là sâu sắc về điều này à. 왜냐하면 우리도 많은 환난들이 있잖아요. Bởi vì đối với chúng ta có rất nhiều hoạn nạn khó khăn 우리에게도 à. 어려움이 여러 가지 어려움들이 있습니다. Và chúng ta cũng có rất là nhiều trường hợp gặp phải khó khăn đúng không ạ? 예, 그런데 우리에게는 과연 넘치는 기쁨이 있는가? Vậy thì trong hoàn cảnh như vậy liệu rằng chúng ta có niềm vui không ạ? 예. 마게도냐 성도들은 구원받은 지 얼마 안 된 새신자들이에요. Thực ra các thánh đồ ở tại hội thánh Macedonia là những tín hữu mới à. 예. 바울이 전도했는데 뭐 얼마나 오래됐겠습니까? Là những người mà sứ đồ Phaolô đã truyền giảng, cho nên là thật ra là chỉ là những tín hữu mới thôi ạ. 그런데 너무나 바르게 본이 되는 삶을 살고 있잖아요. Nhưng mà dẫu vậy họ đang sống một đời sống rất là đúng đắn ạ. 극한 가난이 풍성한 연보를 넘치게 하였다. Trong thiếu thốn ngặt nghèo thì lòng rộng rãi của họ lại càng dư dật ạ. 예, 이 신앙의 역설입니다. Đây chính là nghịch lý trong đức tin ạ. 이 신앙의 역설을 만들기 위해서는 무엇이 필요할까? Vậy thì để chúng ta có được cái nghịch lý trong đức tin thì chúng ta cần phải làm gì ạ? 5절입니다. Câu số 5 ạ. 우리의 바라던 것뿐 아니라 저희가 먼저 자신을 주께 드리고 또 하나님의 뜻을 조차 우리에게 주었도다. Họ đã làm quá sự mong đợi của chúng tôi, vì trước hết họ đã dâng mình cho Chúa và rồi cho chúng tôi theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 먼저는 어떻게 했어요? 자신을 주께 드렸습니다. Trước hết là làm gì ạ? Trước hết họ đã dâng mình cho Chúa ạ. 신앙의 역설은 인생을 주님께 드린 사람에게 나타나는 거야. Và nghịch lý của đức tin xuất hiện đối với người dâng cuộc đời mình lên cho Chúa. 너는 범사의 그를 인정하라. 그리하면 그가 내 길을 지도하시리라. 잠언 3장을 보겠습니다. Chúng ta xem sách Châm ngôn đoạn 3 nha. 잠언 3장 Châm ngôn đoạn 3. 6절입니다. Câu số 6 ạ. 너는 범사의 그를 인정하라. 그리하면 내 길을 지도하시리라. Hãy nhận biết Ngài trong mọi đường lối của con, chính Ngài sẽ san bằng các nẻo con đi ạ. 예, 모든 일에 주님을 인정하는 것이 주님께 자신을 드리는 겁니다. Việc mà chúng ta nhận biết Chúa trong mọi việc, đó chính là việc dâng mình lên cho Chúa. 우리가 우리의 인생을 하나님께 드릴 때 신앙의 역설을 경험할 수 있습니다. Khi mà chúng ta dâng cuộc đời của mình lên cho Chúa thì chúng ta có thể trải nghiệm được nghịch lý của đức tin ạ. 예, 자기 지혜대로, 자기 생각대로 사는 사람은 구원받았을지라도 신앙의 역설을 경험할 수가 없습니다. Những người sống bằng suy nghĩ, những người sống bằng sự khôn ngoan của mình, cho dù có nhận được sự cứu rỗi đi chăng nữa thì cũng không thể nào có thể trải nghiệm được nghịch lý của đức tin ạ. 범사입니다. 범사. Trong mọi việc đúng không ạ? 모든 일입니다. Trong tất cả mọi việc luôn ạ. 우리 주님은 모든 일에 우리의 삶 속에 개입되어 있습니다. Đức Chúa Trời can thiệp trong tất cả mọi việc của chúng ta. 아이가 어릴 때는요. Khi mà một đứa trẻ còn nhỏ, 부모가 자녀의 삶 속에 모든 것을 개입하죠. không phải là ba mẹ cũng can thiệp vào mọi thứ của nó hay sao ạ? 예, 지금 자녀들이 어디 있는지 부모는 알고 있습니다. Và lúc đó thì con trẻ đang ở đâu thì ba mẹ cũng phải biết 그리고 ạ. 거기서 무엇을 할 것까지도 부모가 결정합니다. Và ba mẹ cũng quyết định rằng ở đó thì con mình làm gì ạ? 예, 왜냐하면 어리기 때문에 Bởi vì là con nhỏ ạ. 아무데나 있으면 안 되잖아요. Con nhỏ thì không phải là ở đâu cũng được ạ. 위험한 곳에 있을 수도 있잖아요. Bởi vì là có thể đi đến nơi nguy hiểm ạ. 예? 다 개입돼 있다니까요. Tức là ba mẹ can thiệp vào trong mọi việc của con ạ. 하나님도 마찬가지입니다. Và Đức Chúa Trời của chúng ta cũng giống như vậy. 우리의 모든 삶 속에 개입되어 계십니다. Và Chúa Ngài đang can thiệp vào trong mọi đời sống của chúng ta. 그 이제 정신 의학 쪽에 보면은 Khi mà chúng ta nhìn về mặt y học và bên thần kinh ạ. 정신의학의 창시자가 프로이트입니다. 프로이트. 아 죄송합니다. 이거 넘어가겠습니다. Xin lỗi.
너무 단어가 어려워서 안 되겠다. 예. 갈라디아서 2장을 보시겠습니다. 갈라디아서 2장. Chúng ta xem sách Galati đoạn 1 ạ. 갈라디아서 2장입니다. Galati đoạn 1 ạ. 2장 Đoạn 2 ạ, Galati đoạn 2 ạ. 20절. Galati đoạn 2 câu số 20 ạ. 같이 읽어 보실까요? Chúng ta cùng nhau đọc ạ. Tôi 내가 đã bị đóng 그리스도와 đinh vào 함께 thập tự giá 십자가에 với 못 đấng 박혔나니 Christ, mà tôi sống 그런즉 không 이제는 phải là 내가 tôi 산 것이 sống nữa, 아니요 nhưng đấng 오직 내 Christ sống 안에 trong tôi. 그리스도께서 Hiện 사신 nay tôi 것이라. sống trong thể 이제 xác, 내가 tức là 육체 tôi 가운데 sống trong 사는 đức tin 것은 của con Đức 나를 Chúa Trời, là 사랑하사 đấng 나를 đã yêu tôi và 위하여 phó 자기 chính 몸을 mình Ngài vì 버리신 tôi. 하나님의 아들을 믿는 믿음 안에서 사는 것이라. 자, 이제는 내가 사는 것이 아니다. Hiện nay tôi sống trong thể xác, 예, không phải là 오직 tôi sống nữa, 내 안에 그리스도께서 사신 것이라. nhưng đấng Christ sống trong tôi ạ. 예, 우리가 살고 있지 않아요, 지금? Chúng ta thì đang sống đúng không ạ? 내가 지금 살고 있잖아요. 내 몸에서. 그죠? 살고 있죠. Mình đang sống trong cơ thể này đúng không ạ? 근데 여기는 내가 산 것이 아니라고 그랬잖아요. Nhưng mà Kinh Thánh lại đang nói rằng không phải là tôi sống nữa. 어떤 의미입니까? Vậy thì câu Kinh Thánh này có nghĩa là gì ạ? 내가 지금 살고 있는데 Hiện tại thì mình đang sống mà. 주인이 바뀌었다는 얘기예요. 그죠? Ở đây mang theo ý nghĩa chính là chủ nhân của thân thể này đã được thay 나는 đổi rồi. 구원받기 전에도 내 몸에 살고 있었고요. Trước khi mình nhận được sự cứu rỗi thì mình sống trong thân xác này ạ. 구원받은 이후에도 내 몸에 살고 있습니다. Và sau khi mình nhận được sự cứu rỗi thì mình vẫn sống trong thân xác này ạ. 그런데 이제는 내가 산 것이 아니요. Nhưng mà bây giờ không phải là tôi sống nữa. 이제 주인이 바뀌었다 이 말이에요. Có nghĩa là hiện tại chủ nhân của cái thân xác này đã được thay đổi rồi ạ. 오직 내 안에 그리스도께서 사신 것이다. Nhưng đấng Christ sống trong tôi ạ. 구원받을 때 실제로 성령님이 우리 안에 들어오십니다. Ngay khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi trên thực tế Đức Thánh Linh sẽ đi vào trong chúng ta. 그리고 우리는 그분께 인생의 주인 자리를 내어 드려야 되는 거예요. Và lúc đó thì chúng ta phải nhường cái vị trí này cho Đức Thánh Linh ạ. 사도행전 2장에 보면은 예수 그리스도는 주와 그리스도다라고 돼 있습니다. Trong công vụ các sứ đồ có nói rằng đấng Christ Giêsu là Chúa và là đấng Christ. 예수 그리스도는 Đấng Christ Giêsu ạ. 주와 주 Đấng Christ Giêsu ạ. Chúa chúng ta là đấng 주님이시고 Đấng Christ Giêsu là Chúa của chúng ta. 그리스도다. Chúa của chúng ta là đấng Christ Giêsu ạ. 예수 그리스도는 주님이시고 그리스도이시다. 1번 주님, 2번 그리스도. Số 1 là Chúa, số 2 là đấng Christ. 그리스도는 구세주라는 뜻이잖아요. Đấng Christ có nghĩa là đấng cứu thế đúng không ạ? 사도행전 2장. Sách công vụ các sứ đồ ạ. 사도행전 2장 찾아보시죠. 사도행전 Công vụ các sứ đồ ạ. 2장 Câu số 2 ạ. Công vụ các sứ đồ ạ, đoạn 2 ạ. 36절입니다. Câu số 36 ạ. 그런즉 이스라엘 온 집이 정령이 알지니 너희가 십자가에 못 박은 이 예수를 하나님이 주와 그리스도가 되게 하셨느니라. Vì thế cả nhà Israel hãy biết chắc chắn rằng Đức Chúa Giêsu này đấng mà anh em đã đóng đinh trên thập tự giá đã được Đức Chúa Trời tôn làm Chúa và đấng Christ ạ. 주와 그리스도죠. Chúa và đấng Christ đúng không ạ? 그리스도는 우리를 구원해 주신 분이라는 뜻이에요. Đấng Christ ở đây có nghĩa là đấng cứu thế, đấng cứu rỗi chúng ta đó ạ. 십자가에서 우리의 모든 죄를 사해 주셨습니다. Và Chúa Ngài đã xóa hết tội lỗi của chúng ta trên thập tự giá rồi ạ. 그런데 주님을 받아들인다는 뜻은요. Nhưng mà cái ý nghĩa của việc nói rằng mình đã tiếp nhận Chúa, 그 죄사함의 사건만
내가 받아들인다. 이게 아닙니다. Không phải là mình chỉ tiếp nhận với việc là bởi việc là đã được tha thứ tội lỗi à. 그렇게 해서는 구원이 이루어지지 않습니다. Nếu mà mình chỉ tiếp nhận như vậy thì sự cứu rỗi sẽ không có được xảy ra đâu ạ. 구원의 확실한 증거는 성령입니다. 성령. Và chứng cớ để chắc chắn rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi đó chính là Thánh Linh ạ. 성령으로 인치심을 받았다. 이게 구원입니다. 성령의 도장을 찍히는 것이 구원입니다. Phải nhận được sự đóng ấn của Thánh Linh thì đó mới chính là sự cứu rỗi thật sự ạ. 예, 성령이 들어오시는 거예요. Tức là Đức Thánh Linh đi vào trong chúng ta. 구원을 받을 때 우리 안에 성령님이 들어오십니다. 그것이 chúng ta- 사실입니다. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì Đức Thánh Linh Ngài sẽ đi vào trong chúng ta, đó là sự thật ạ. 성령이 들어오시면서 우리의 모든 것이 바뀌는 거예요. Và khi mà Đức Thánh Linh đi vào trong chúng ta thì sẽ làm cho mọi thứ, mọi đời sống của chúng ta được thay đổi. 우리의 모든 생각과 모든 가치관, 소망이 바뀝니다. Tất cả mọi suy nghĩ, tất cả mọi giá trị quan của chúng ta sẽ được thay đổi ạ. 그리고 성령이 내 안에서 하는 작용에 따라서 나에게 새로운 욕구가 생기고 Và tùy vào cái tác động của Thánh Linh mà cái nhu cầu của mình cũng sẽ được thay đổi ạ. 주를 위해 살고자 하는 그런 마음이 생기는 거예요. Tức là tấm lòng muốn sống vì Chúa của mình cũng trào dâng ạ. 예, 무엇이 중요한지를 알게 되는 겁니다. Và chúng ta cũng biết được rằng điều gì mới là điều quan trọng ạ. 예, 그것이 예수 그리스도를 주로 삼는 거예요. Đó chính là việc 주님으로 삼는 거예요. 주님. đó chính là việc sống Đấng Christ sống trong tôi đó. 주인이다 이 말이에요. 주인. Đó chính là có nghĩa là Chúa là chủ nhân của mình đó. 주인이다. Là chủ nhân của mình ạ. 우리 인생의 모든 것을 주님께 맡겨야 됩니다. Tất cả mọi đời sống của chúng ta phải giao phó và dâng lên cho Chúa. 예, 그럴 때 인생의 신앙의 역설을 경험할 수 있습니다. Và khi mà chúng ta dâng mọi đời sống của mình lên cho Chúa thì chúng ta có thể trải nghiệm được nghịch lý của đức tin ạ. 사도행전 5장을 보실까요? Chúng ta xem sách Công vụ các sứ đồ đoạn 5 ạ. 사도행전 Công vụ các sứ đồ ạ. 5장 Đoạn 5 ạ. 41절입니다. Câu 41 ạ. 사도들은 그 이름을 위하여 능욕받는 일에 합당한 자로 여기심을 기뻐하면서 공회 앞을 떠나니라. Vậy các sứ đồ rời khỏi hội đồng vui mừng vì họ đã được kể là xứng đáng chịu nhục vì danh Chúa. 예, 이런 역설이 계속 등장을 하는 겁니다. Tức là những cái nghịch lý của đức tin như thế này liên tục xuất hiện ạ. 맞았는데 Bị đánh ạ. Bị 여기 đòn roi ạ. 40절에 Câu số 40 ạ. 채찍질하며 예수의 이름으로 말하는 것을 금하고 놓으니 Sai đánh đòn và cấm lấy danh Đức Chúa Giêsu mà giảng dạy ạ. 많은 채찍을 맞았습니다. Tức là họ đã bị đánh đòn rất là nhiều ạ. 예, 학자들은 39대를 맞았을 것이다 이렇게 말하는데요. 39대, 39, 39번 맞았다. Đã bị đánh 39 lần roi ạ. 예, 그렇게 맞고 기뻐할 수 있을까요? Nếu mà bị đánh như thế thì có thể nào vui mừng được không ạ? 예. 예, 주님께 자기 인생을 맡겼기 때문에 이게 가능한 겁니다. Bởi vì là đã dâng đời sống của mình lên cho Chúa rồi cho nên mới có thể làm được như vậy ạ. 살든지 죽든지 Dù sống hay chết ạ. 뜻대로 하소서. Dù sống hay chết cũng là sống theo, dù sống hay chết thì cũng theo ý muốn của Chúa ạ. 자신을 드렸기 때문에요. Bởi vì bản thân mình đã dâng mình lên cho Chúa rồi ạ. 이게 가능한 거예요. Thì bởi vì phải như vậy thì mới có thể làm được việc như thế này ạ. 아까 이제 정신의학자 말씀을 드렸는데 Lúc nãy thầy có chia sẻ về tâm thần học ạ. 제가 전도 집회 때 잠깐 소개해드렸잖아요. Lúc mà trong hội thảo kinh thánh thì cô thầy cũng đã chia sẻ một chút rồi đúng không ạ? 예, 그 2차 세계대전 당시에 많은 유대인들이 죽었습니다. 그죠? Vào Thế chiến thứ hai thì đã có rất là nhiều người Do Thái bị giết chết ạ. 그 수용소에서 Ở trại tập trung ạ. 대부분은 다 죽었죠. Những người mà ở trại tập trung đa phần đều bị giết chết ạ. 근데 살아난 사람들이 있었어요. Nhưng mà cũng có những người sống được ạ. 살아난 사람들은 누구냐면 Vậy thì những người mà sống được trong lúc đó là những ai ạ? 살아야 될 필요가 있는 사람. 삶의 의미가 있는 사람. Những người mà đã sống và vượt qua cái khoảng thời gian đó là những người có cái ý nghĩa trong cuộc sống ạ. 예, 그것을 어떤 이 수감된 의사가요. 그것을 잘 정리를 했습니다. Có một bác sĩ đã bị giam cầm ở trại tập trung đã sắp xếp lại nội dung như thế này ạ. 삶의 의미를 잃어버린 사람들은 대부분 죽었다고 그래요.
Những người đánh mất đi cái dục vọng và hy vọng sống thì đa phần đều đã 네. chết rồi. 일단 그 수용소에서는 뭐 다 죽이는 것이 목적이니까 수용소 안에서 히틀러가 다 죽이는 것이 목적이었잖아요, 유대인들을. Những người Do Thái ở trại tập trung mà bị bắt đến đó đều là có mục đích là Hitler để cho Hitler giết, đúng không ạ? 네. 그러니까 아주 심각한 그런 어려운 상황이었는데 Là cái hoàn cảnh rất là khủng khiếp ạ. 삶을 포기하는 순간 Cái khoảnh khắc mà mình phải bỏ đi cái sự sống của mình ạ. 이제 아무것도 안 한대요. 삶을 포기하는 순간 아무것도 안 한다고 합니다. Khi mà mình trong cái khoảnh khắc mà mình đã từ bỏ đi cái đời sống của mình thì mình sẽ không muốn làm gì hết ạ. 똥오줌이 묻어도 그걸 치우지 않고요. Ngay cả việc đi vệ sinh cũng không có chùi rửa luôn ạ. 예, 누가 채찍을 해도 Hay là bị ai đánh đi chăng nữa 그냥 아무렇지도 않대요. thì cũng không có cảm thấy gì hết ạ. 아무것도 안 한답니다. Không có làm gì luôn ạ. 그리고 48시간 이내에 대부분 죽는데요. Và trong 48 tiếng thì đa phần họ đều chết ạ. 근데 살아난 사람들은 누구냐면요. Nhưng mà những người sống thì là ai ạ? 살아야 될 이유를 갖고 있었던 사람. Những người mà trong hoàn cảnh đó đã được sống sót là những người mà có lý do họ sống trên đất này ạ. 그래서 어떤 사람은 Có người nào đó, 이 아내를 보고 싶은 그런 마음을 가지고 có người nào 수용소 đó, 생활을 견뎠다고 합니다. có người nào đó là có tấm lòng là muốn quay trở về gặp lại vợ của mình cho nên đã vượt qua cái hoàn cảnh sống trong trại tập trung ạ. 그리고 아내한테 계속 이야기를 하는 거예요. 혼자. Sau đó rồi cũng tự mình nói chuyện với vợ ạ. 아내와 있었던 추억도 회상을 하고 Rồi cũng tưởng tượng và nhớ về những cái kỷ niệm mà mình trải qua với vợ mình ạ. 계속 대화를 했대요. Cứ như vậy sau đó là tự trò chuyện với vợ mình ạ. 그리고 그 책을 쓴 사람은 이제 의사였는데 Và cái người mà viết cuốn sách đó là một bác sĩ ạ. 자기가 그 썼던 그 의학적 그 의학 서적이 있었답니다. Cuốn sách đó là viết về nội dung về mặt y học ạ. 근데 그거를 이제 그 히틀러한테 그 독일군한테 다 뺏겼잖아요. 그 원고를 다 뺏겼습니다. Hitler đã lấy đi hết bản gốc. 그래서 하여튼 그 책을 쓰는 것이 목적이었어요. Nói chung 그 là 책을 써야 된다는 그런 삶의 목적을 가지고 살아났던 겁니다. nói chung là cho cái người bác sĩ mà ở trong cái trại tập trung đó, bởi vì là có tấm lòng là muốn có cái mục đích là viết cuốn sách này cho nên cũng đã sống sót vượt qua. 뭐 대부분 유대인들이 죽었지만은 Mặc dù là đa phần người Do Thái đều bị giết chết rồi. 의미를 갖고 있는 사람 살았습니다. Nhưng mà những người mà có ý nghĩa trong đời sống của mình thì đã được sống sót ạ. 그 사람이 그 책을 쓴 사람은 의사예요, 의사. Và một trong những người đó, người mà đã viết cuốn sách này, người đó chính là một bác sĩ ạ. 네. 그것을 로고 테라피라고 합니다. 로고 테라피. 의미 치료법. Cái đó được gọi là logo 테라피. therapy ạ. 의미 치료법입니다. Là cái phương pháp trị liệu mang theo ý nghĩa. 근데 이제 요한복음 1장에 보면은 그 의미가 로고스인데 헬라어로 의미라는 뜻이거든요. 로고스. Cái từ logo theo tiếng Hy Lạp có nghĩa là 의미. ý nghĩa. 네. 근데 요한복음 1장 1절에 보면은 태초에 말씀이 있으니라 그랬죠? Ở trong sách Giăng sách Giăng đoạn 1 thì có nói là ban đầu có ngôi lời, đúng không ạ? 그 말씀이 헬라어로 로고스입니다. Và cái ngôi lời đó theo tiếng Hy Lạp nó chính là từ ý nghĩa rồi. 로고스라는 것은 진리를 말하는 거예요. 진리. Và cái 로고스. từ 로고스의 의미는 진리입니다. và ý nghĩa của cái từ 요한복음 1장 1절에 trong sách Giăng đoạn 1 câu 1 ạ. 태초에 말씀이 계시니라. Ban đầu có ngôi lời ạ. 그 말씀의 헬라어, 말씀이라는 헬라어는 로고스입니다. Và cái từ ngôi lời này theo tiếng Hy Lạp có nghĩa là logos ạ. 아니 단어가 로고스예요. Từ đó là từ 헬라어 단어가 로고스라고. từ theo tiếng Hy Lạp nó chính là từ logos ạ. 그러니까 이 로고스라는 뜻은 진리를 말하는 거거든요. Và 진리. ý nghĩa của cái từ logos đó chính là chân lý ạ. 그러니까 이 의미라는 게 참 중요한 거예요. 의미. Cho nên cái việc mà có cái ý nghĩa rất là quan trọng ạ.
우리가 신앙생활 할 때 Khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin 이 하나님의 뜻이 무엇이냐 이게 참 중요한 겁니다. ý muốn của Đức Chúa Trời là gì? Điều này rất là quan trọng 다시 고린도후서 8장 돌아가 보시죠. Chúng ta quay trở lại sách Cô-rinh-tô 2 nha. 고린도후서 8장 Cô-rinh-tô 2 đoạn 8 5절입니다. Cô-rinh-tô 2 đoạn 8 câu số 5 우리의 바라던 것뿐 아니라 저희가 먼저 자신을 주께 드리고 또한 하나님의 뜻을 조차 우리에게 주었도다. Họ đã làm quá sự mong đợi của chúng tôi, vì trước hết họ đã dâng mình cho Chúa và rồi cho chúng tôi theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 하나님의 뜻을 조차 풍성한 연보를 할 수 있었던 거예요. Theo ý muốn của Đức Chúa Trời, tức là họ đã nghiên cứu và tìm tòi ý muốn của Chúa là gì ạ? 왜 많은 사람들이 채찍을 맞으면서도 기뻐할 수 있었습니까? Tại sao có nhiều người bị đánh nhưng mà lại vẫn vui 거기에 의미가 있거든요. Bởi vì ở đó có ý nghĩa. 거기에 의미가 있는 거예요. Tức là ở đó họ có mang theo ý nghĩa. 이게 주님과 연결돼 있는 일이다. Bởi vì họ nghĩ rằng cái việc này là việc mà có liên quan đến Chúa. 이게 주님께 은혜를 갚는 일이구나. Là việc mà dâng ân điển được lên cho Chúa. 그러니까 거기 큰 의미가 들어가 있잖아요. Cho nên là trong cái hoàn cảnh đó có ý nghĩa rất là lớn 그러니까 너무 기뻐할 수 있었던 거예요. Cho nên họ mới có thể có được niềm vui lớn như vậy 그 로고 테라피는 의미 치료법은 Logotherapy trị liệu bằng ý nghĩa. 지금도 Ngay cả bây giờ 이 정신의학 쪽에서 활용하고 있는 치료법입니다. hiện tại ngay bây giờ hiện tại ngay bây giờ vấn đề trị liệu về mặt y học và cũng sử dụng phương pháp này 많은 사람들이 그 의사를 찾아왔다는 거예요. Tức là có rất là nhiều người tìm đến bác sĩ đó. 제가 왜 살아야 되는지 모르겠습니다. Tôi không biết là tại sao tôi phải sống 뭐 우리가 이제 마음에 병이 있으면 Nếu mà trong tấm lòng có bệnh 살고 싶지 않은 그런 마음도 올라오죠. thì tất nhiên là cái tấm lòng không muốn sống nữa nó sẽ trào dâng lên 그럼 이제 거기서 의미를 같이 찾아줘요. Và lúc đó thì bác sĩ sẽ giúp đỡ để người đó có thể tìm được ý nghĩa trong cuộc sống 사실은 그런 내용들을 보면서 Thật ra khi mà xem những cái nội dung như thế 야, 이게 성경 안에 있는 내용이랑 너무 비슷하구나. thì thấy là cái nội dung này thật sự rất là giống với nội dung trong sách Kinh Thánh 왜냐면 교회에서 상담하는 내용이 상당수가 그런 내용이거든요. Bởi vì khi mà tư vấn trong hội thánh có nhiều nội dung như vậy 그 이제 책에도 ngay cả trong sách 과거에는 이제 성직자를 찾아왔다는 거죠. 과거에는 어떤 문제가 있을 때 성직자를 찾아왔는데 지금 우리 시대는 정신과 의사를 찾아온다. Hồi xưa nếu có vấn đề thì người ta tìm đến giáo sĩ, linh mục, nhưng bây giờ thì người ta tìm đến bác sĩ tâm thần 그래서 어떤 사람이 자녀가 갑자기 죽었어요. Có một người nào đó đột nhiên là con của họ chết 예, 그리고 이제 남은 아들은 장애를 갖고 있었답니다. Và người con còn lại thì lại bị khuyết tật 그 이제 너무 마음이 아프잖아요. Không phải là trong hoàn cảnh đó thì tấm lòng rất là đau khổ hay 또 sao 삶이 너무 막막하고. Rồi đời sống thì cũng trở nên tăm tối 그래서 스스로 목숨을 끊는 선택을 했어요. Rồi cũng quyết định là tìm đến là kết liễu mạng sống mình 네, 그걸 이제 실패를 했는데 Nhưng mà đã thất bại 죽지 못했는데 Không có chết được 이제 왜 살아야 되는지 모르겠는 거죠. 너무 Tại vì là không biết phải 힘드니까. sống như thế nào bởi vì quá mệt mỏi 네, 이제 그 치료하는 그룹 안에서 이제 의미를 찾다 보니까 Và sau đó thì cũng tham gia vào cái nhóm trị liệu rồi cũng tìm ý nghĩa của cuộc sống 예, 만약에 우리가 이제 시간이 많이 흘러서 죽음을 앞두고 있다고 생각해 보자. Ví dụ như là chúng ta thử suy nghĩ xem là thời gian trôi qua và khi mà chúng ta đứng trước cái chết 예, 그러면 내가 지금 이렇게 힘들게 하루하루 살았던 그것이 Vậy thì khi mà mình nhìn lại cái khoảng thời gian hiện tại, mỗi ngày mình phải sống một cách cực khổ vất vả 그 죽음을 앞둔 시점에서는 thì ngay cái khoảnh khắc mình đứng trước cái chết 어떻게 느껴지겠는가? thì mình sẽ cảm thấy về cái khoảng thời gian đó như thế nào 예, 그런 이야기를 한 겁니다, 서로. Tức là họ nói với nhau về những điều đó 그러니까 그 자녀를 잃고 자살 시도를 했던
그분이 하는 말이요. Và cái người mà đã bị mất con và cũng thất bại trong việc tự tử đã nói như thế này ạ. 내가 죽음을 앞두고서는 Khi mà tôi đứng trước cái chết 정말 감사하다고 말할 수 있을 것 같다고. tôi có thể nói cảm tạ. 나에게 자녀를 주신 것도 감사하고 Tôi có thể nói cảm tạ về việc tôi có được những đứa con ạ. 또 비록 장애를 갖고 있는 아이였지만 Mặc dù đứa con của tôi là bị bệnh bị khuyết tật ạ. 그 아이를 끝까지 키운 것도 감사했다라고 그렇게 말할 거라는 거예요. Nhưng mà người đó đã nói rằng việc mà tôi có thể nuôi dưỡng đứa con của mình cho đến khi khôn lớn, cái điều đó cũng là điều cảm tạ. 그게 의미 치료입니다. Đó chính là phương pháp trị liệu bằng ý nghĩa. 내가 지금은 어려움을 겪고 있는데 Mặc dù hiện tại mình đang gặp phải những việc khó khăn 과연 이 어려움이 nhưng rốt cuộc cái khó khăn đó, 어떤 의미를 갖고 있냐는 거예요. cái khó khăn đó mang theo ý nghĩa gì cho mình 쓸데없는 일입니까? Có phải nó chỉ là một cái việc mà không có ý nghĩa gì thôi ạ? 그렇다면 정말 그 괴로움만 남겠죠. Nếu mà cái việc đó chỉ là việc không mang theo một ý nghĩa gì hết thì tất nhiên sẽ làm cho mình đau khổ đúng không ạ? 그런데 주님 안에서는 Nhưng mà trong Chúa 의미 없는 것이 하나도 없잖아요. không có điều gì là không có ý nghĩa. 우리가 겪는 그 어려움도 Ngay cả những việc mình gặp phải khó khăn 우리가 주님 앞에 가서는 khi mà mình đứng trước Chúa 정말 가치 있었다라고 말할 수 있을 거예요. thì mình có thể nói rằng những điều đó là những điều có giá trị ý nghĩa với mình 그리고 인생 말년에 우리가 우리 인생을 돌아본다면 Và khi mà mình ở cuối cuộc đời và mình nhìn lại cuộc đời của mình 야, 어려움을 감당하기를 참 잘했다. 이렇게 말하지 않겠습니까? không phải là vào cuối đời khi mà mình nhìn lại cả cuộc đời của mình thì mình có thể nói rằng tôi đã gánh được cái cuộc đời của mình hay sao ạ? 왜 사도들이 채찍에 맞고도 기뻐할 수 있었느냐? Tại sao sứ đồ Phaolô đã bị đánh nhiều lần roi như vậy mà vẫn vui mừng được ạ? 이것이 주 안에서 큰 의미를 갖고 있었기 때문입니다. Bởi vì ông có được ý nghĩa rất là lớn trong Chúa. 마게도냐 성도들도 Ngay cả các thánh đồ trong hội thánh Macedonia cũng vậy ạ. 많은 시련이 있었지만은 Mặc dù là có rất là nhiều khó khăn hoạn nạn 주 안에서 그것이 가치가 있었기 때문에 nhưng mà bởi vì họ biết rằng trong Chúa điều đó có ý nghĩa và giá trị 그것을 기쁨으로 견딜 수가 있었습니다. cho nên họ có thể vượt qua được bằng tấm lòng vui mừng 사도 바울도 말하죠. Sứ đồ Phaolô cũng đã nói đúng không ạ? 약할 때 강함이다라고 말했죠. Khi tôi yếu đuối cũng là lúc tôi mạnh mẽ. 사도 바울이 병을 하나님께 치료해 달라고 여러 번 간구를 했습니다. Sứ đồ Phaolô đã nhiều lần khẩn cầu Chúa hãy trị bệnh cho mình đúng không ạ? 예. 그런데 하나님 뭐라고 말씀하셨어요? Nhưng mà lúc đó Chúa đã nói gì với ông ạ? 내 은혜가 내게 족하도다. Ân điển của ta dư dật cho con ạ. 예. 안 고쳐 주셨습니다. Chúa không có chữa cho ông ạ. 예. 그리고 충분하다고 말씀하셨어요. Và Chúa đã nói là dư dật cho ông ạ. 그러니까 비로소 사도 바울은 마음이 바뀌었습니다. Bởi vì như vậy cho nên là tấm lòng của sứ đồ Phaolô đã được thay đổi 크게 기뻐했다고 돼 있어요. Ông đã có được niềm vui rất là lớn 왜 기뻐했냐? Tại sao lại vui 주님이 주신 거니까. Bởi vì là cái đó là điều mà Chúa ban cho mình 예. 주님이 주신 거니까 기쁜 거예요. 거기 의미가 있거든요. Bởi vì cái mà Chúa ban cho mình nó có ý nghĩa cho nên mình mới vui 주님이 주셨으니까 기쁘죠. Bởi vì Chúa đã ban cho mình cho nên mới vui 그리고 주님이 책임지신다 이 말이에요. Cũng có nghĩa là Chúa sẽ chịu trách nhiệm cho mình đó. 주님이 주시는 것은 책임지시는 겁니다. Việc mà Chúa ban cho mình đồng nghĩa với việc Chúa sẽ chịu trách nhiệm với điều đó. 우리가 우리 자신을 주님께 드리고 주님의 뜻을 좇는다면은 Khi mà chúng ta dâng đời sống của mình lên cho Chúa và tìm cầu ý muốn của Chúa 우리가 신앙의 역사를 경험할 수 있을 겁니다. thì chúng ta có thể trải nghiệm được nghịch lý của đức tin 주님 뜻이 무엇일까? Vậy thì ý muốn của Chúa là gì 그것을 많이 생각해 봐야 되겠죠. Chúng ta phải suy nghĩ thật là nhiều về điều này đúng không ạ? 예수님은 말씀하시기를 Đức Chúa Giêsu đã nói 사람이 하나님의 뜻을 행하려 하면 khi mà con người làm theo ý muốn của Chúa 이 교훈이 하나님께로서 왔는지 사람에게서 왔는지 알 수 있을 것이다. 사람이 하나님의 뜻을 행하려 하면 khi mà con người ta làm theo ý muốn của Chúa 분별할 수 있다는 거예요. thì có thể phân biệt được 그건 하나님이 분별하게 해주시는 겁니다. Bởi vì Chúa sẽ giúp đỡ để người đó có thể phân biệt được 우리가 하나님 앞에서 진실하게 하나님 뜻대로 살고자 원한다면은 Nếu mà chúng ta thật lòng mong muốn sống theo Chúa, sống theo ý muốn của Chúa 하나님이 하나님의 뜻을 알게 해주실 거예요. thì Chúa sẽ giúp đỡ để chúng ta có thể nhận biết được ý muốn của Chúa. 그리고 물어야 되는 겁니다. Và chúng ta cũng phải hỏi nè. 선지자에게 과거에는 선지자에게 물었습니다. Trước đây thì người ta hỏi các nhà tiên tri đúng không ạ? 하나님의 뜻을 물어야 되는 겁니다.
hỏi ý muốn của Chúa thông qua các nhà tiên tri ạ. 묻는 것은 굉장히 중요한 거거든요. Việc mà chúng ta cầu hỏi rất là quan trọng ạ. 자기가 모든 것을 알지 못하죠. Bởi vì chúng ta không biết được hết tất cả mọi thứ ạ. 어떤 사람은 자기의 모든 결정이 하나님의 뜻이다라고 생각을 하는데 Có người nào đó quyết định hết mọi việc nhưng mà lại nghĩ đó là ý muốn của Chúa ạ. 예, 아닌 것도 많을 거예요. Nhưng mà thật ra là có nhiều cái không phải đâu ạ. 정말 하나님의 뜻을 좇고 싶다면은 Thực sự nếu mà muốn làm theo ý muốn và muốn đi theo ý muốn của Chúa ạ, 왜 묻지 않겠습니까? thì tại sao lại không hỏi ạ? 당연히 물어야죠. Tất nhiên là phải hỏi đúng không ạ? 중요한 결정을 앞두고 있을 때는 Khi mà chúng ta đứng trước một quyết định quan trọng ạ, 더더욱 교제와 상담을 해야 될 겁니다. thì chúng ta cần phải có sự thông công cũng như là tư vấn ạ. 예. 묻는 것이 중요한 거예요. Việc mà chúng ta hỏi rất là quan trọng ạ. 왜? 어쨌든 하나님의 뜻을 알아야지만 거기에 순종할 수 있지 않을까요? Không phải là chúng ta phải tìm và biết được ý muốn của Chúa thì chúng ta mới có thể vâng phục hay sao ạ? 자, 이 풍성한 연보는 Lòng rộng rãi dư dật ạ. 하나님 안에 있을 때 가능한 겁니다. Việc mà chúng ta có thể dâng hiến một cách dư dật chỉ khi mà chúng ta ở trong Chúa chúng ta mới có thể làm được ạ. 고린도후서 4장 Chúng ta xem sách Cô-đinh-tô 2 ạ. Đoạn 4 ạ. 7절입니다. Đoạn 4 câu số 7 ạ. 우리가 이 보배를 질그릇에 가졌으니 이는 능력의 힘이 큰 것이 하나님께 있고 우리에게 있지 아니함을 알게 하려 함이라. Nhưng chúng tôi đựng báu vật này trong những bình đất để bày tỏ rằng quyền năng tối thượng này đến từ Đức Chúa Trời chứ không phải từ chúng tôi. 예, 여기 보배가 무엇입니까? Ở đây báu vật được nói đến là gì vậy ạ? 이 앞부분에 보면은 Khi mà chúng ta xem nội dung phía trước ạ. 예, 3절 Câu số 3. 만일 우리 복음이 가리웠으면 망하는 자들에게 가리운 것이라. Nếu tin lành của chúng tôi có bị che khuất thì chỉ che khuất đối với những người bị hư mất. 예, 복음으로 시작해서 Bắt đầu từ tin lành ạ. 이 하나님의 영광과 그리스도를 나타내는 겁니다. Bắt đầu từ tin lành thì vinh quang và Đấng Christ sẽ xuất hiện đúng không ạ? 이것이 우리 마음에 비춰졌거든요. Tức là những điều này sẽ soi sáng tấm lòng của chúng ta. 우리는 질그릇이죠. Chúng ta là những bình bằng đất ạ. 예, 우리 안에는 보배가 있습니다. Và trong bình bằng đất này trong chúng ta có báu vật ạ. 예, 이것은 그리스도입니다. Báu vật này chính là Đấng Christ ạ. 주님은 우리 안에 살고 계십니다. Bởi vì Chúa đang sống trong chúng ta. 질그릇은 평범하기 그지없죠. Bình bằng đất thì là những cái bình bình thường thôi đúng không ạ? 베드로와 요한이 복음을 전할 때 베드로와 요한이 Khi 복음을 mà 전할 때 Phi-e-rơ và Giăng đi truyền đạo tin lành ạ. 사람들이 말하기를 Lúc đó người ta có nói ạ. 학문 없는 범인들이다 이렇게 말했습니다. Hai ông là những người tầm thường ít học. 범인이라는 것은 평범한 사람이라는 뜻이죠. Tầm thường là chỉ những người bình thường à. 학문 없는 범인. 사도행전 4장에 베드로와 요한에게 말하기를 평범한 사람이다 이렇게 말했습니다. 사도행전 4장 찾아보세요. Con buộc cái sứ đồ đoạn 4 à. 사도행전 4장 Con buộc cái sứ đồ đoạn 4 à. 13절입니다. Câu số 13. 저희가 베드로와 요한이 기탄 없이 말함을 보고 그 본래 학문 없는 범인으로 알았다가 Dạ con xin lỗi mọi người, hồi nãy con dịch sai à. Khi nhìn thấy sự giản dị của Phi-e-rơ và Giăng biết rõ hai ông là những người tầm thường ít học thì họ đều kinh ngạc và nhận ra rằng hai ông đã từng ở với Đức Chúa Giêsu ạ. 베드로와 요한이 평범한 사람이었어요. Tức là Phi-e-rơ và Giăng là những người tầm thường ít học, là những người bình thường thôi ạ. 다른 좋은 그릇들과 비교하면 초라한 그릇입니다. 질그릇은. Khi mà đi đối chiếu với một cái bình thì chỉ là những cái bình bình thường thôi ạ. 누가 풍성한 연보를 이룰 수 있을까요? Vậy thì người nào có thể dâng hiến một cách dư dật ạ? 부자들? Là những người giàu ạ? 특별한 사람들? Hay là những người đặc biệt ạ? 아닙니다. Không phải đâu ạ. 평범한 사람이 Là những người bình thường ạ. 풍성한 연보를 이룰 수 있습니다. Những người bình thường thì mới có thể dâng hiến một cách dư dật ạ. 예, 질그릇에 보배가 담겨 있기 때문이죠. Bởi vì bình bằng đất trong bình bằng đất có chứa báu vật ạ. 마게도냐 성도들은 평범한 사람들이었어요. Những thánh đồ ở Thessalonica là những thánh đồ rất là bình thường ạ. 마게도냐 사람들. Những người ở Macedonia là những người bình thường thôi ạ. 그 말은 우리도 다 쓰임 받을 수 있다는 말이에요. Và điều đó có nghĩa là tất cả chúng ta đều có thể nhận được sự sử dụng từ Chúa. 우리는 지극히 평범한 사람들이죠. Chúng ta là những người rất là bình thường đúng không ạ?
우리는 때로는 이런 생각을 할 수 있습니다. Đôi khi thì chúng ta có thể suy nghĩ như thế này ạ. 하나님께 쓰임 받는 것은 Việc mà nhận được sự sử dụng từ Chúa 특별한 사람들만 가능하겠지. chắc là chỉ những người nào mà đặc biệt thì mới được Chúa sử dụng thôi. 그렇지 않습니다. Không phải như vậy đâu nha. 베드로와 요한은 학문 없는 범인이었습니다. Giăng và Phi-e-rơ đều là những người rất là bình thường ạ. 우리 같은 평범한 사람들이었어요. Tức là hai ông chỉ là những người bình thường giống như chúng ta thôi ạ. 그 평범한 사람이 주님께 붙잡혀서 Khi mà những người bình thường bám lấy Chúa 크게 쓰임 받는 거예요. thì có thể được Chúa sử dụng mà. 여러분 초라한 백성의 집에 Ví dụ như ở một cái nhà người dân rất là nghèo nàn 한 나라의 왕이 찾아왔다고 생각해 보세요. và mọi người hãy thử nghĩ xem có một vị vua đã tìm đến một ngôi nhà của một người dân rất là nghèo nàn 많은 군사들을 거느리고 말을 타고 lúc đó đi đến nhà người đó cưỡi ngựa và dắt rất là nhiều binh lính như thế 많은 보화들을 가지고 rồi mang theo nhiều báu vật 찾아왔습니다. đã tìm đến nhà của một người rất là nghèo nàn 또 얼마나 황송할까요? 예? 얼마나 민망하고 영광을 thì lúc đó không phải là cảm thấy cũng bối rối và cũng thấy rất là vinh quang đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 그런데 잠깐 방문하고 가는 게 아니고요. Nhưng mà không phải là chỉ đến chốc lát rồi đi đâu ạ. 거기 산다고 해보십시오. Ở đó vị vua đó sẽ sống ở đó. 그 초라한 집에 계속 산다. Vị vua đó sẽ sống ở ngôi nhà nghèo nàn đó sẽ sống ở ngôi nhà nghèo nàn đó. 엄청난 일 아닙니까? Là một việc rất là kinh ngạc đúng không ạ? 네? 어떻게 그럴 수가 있을까요? Làm sao mà có thể như vậy được ạ? 여기는 너무 누추한데, 초라한데. Ở đây quá ư là tồi tàn, rất là nghèo nàn ạ. 자, 그런데 만왕의 왕이신 주님께서 Nhưng mà vua của các vua là Chúa của chúng ta. 질그릇 같은 우리 인생 속에 들어오신 겁니다. Chúa đã đi vào đời sống của chúng ta, một đời sống rất là tồi tàn đúng 예. không ạ? 한 나라의 왕에 비할 수 없죠. 하나님은요. Đức Chúa Trời thì không thể nào so sánh với lại một vị vua của một đất nước được ạ. 만왕의 왕이시고 Đức Chúa Trời là vua của các vua ạ. 천지의 주인이십니다. Là chủ của toàn cõi ạ. 그 능력이 무한합니다. Và năng lực của Chúa thì là vô hạn ạ. 예. 그런데 우리 같은 평범한 사람들 Nhưng mà 안에 Chúa Ngài đang ở trong những người bình thường như chúng ta. 주님이 들어오셨어요. Chúa đã đi vào trong chúng ta rồi ạ. 자, 이것은 엄청난 일이잖아요. Việc này là một việc rất là đáng kinh ngạc đúng không ạ? 그러니까 풍성한 연보는 누구의 힘으로 가능한 겁니까? Vậy thì người mà có thể dâng hiến một cách dư dật được, người đó là ai ạ? 그 사람의 힘으로 되는 게 아니죠. Không phải là dùng sức của con người mới có thể làm được đâu ạ. 주님의 힘으로 되는 거예요. Phải dùng bằng sức của Chúa thì chúng ta mới có thể dâng hiến một cách dư dật được. 질그릇은 깨지기가 쉽습니다. Cái bình bằng đất thì rất là dễ vỡ. 우리 마음에도 상처를 많이 받죠? Tấm lòng của chúng ta cũng có rất là nhiều tổn thương đúng không ạ? 연약하다 이 말입니다. Có nghĩa là chúng ta rất là yếu đuối đó. 연약한 우리의 삶 속에서도 주님이 함께 계십니다. Tức là Chúa ở cùng và đi vào trong đời sống của chúng ta, những người rất là yếu đuối à. 다시 고린도후서 8장을 돌아가 보세요. Chúng ta quay trở lại sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 8 nha. 고린도후서 8장. Cô-rinh-tô 2 đoạn 8 ạ. 네. 2절입니다. Câu số 2 ạ. 예, 환란의 많은 시련 가운데서 저희 넘치는 기쁨과 극한 가난이 저희로 풍성한 연보를 넘치도록 하게 하였느니라. Họ đã trải qua nhiều hoạn nạn nhưng đầy sự vui mừng, trong thiếu thốn ngặt nghèo thì lòng rộng rãi của họ lại càng dư dật. 예, 비록 물질적으로 가난했습니다. Đương nhiên mặc dù là về mặt vật chất thì họ rất là thiếu thốn và ngặt nghèo ạ. 예, 이것은 믿음의 가난은 아니죠. Nhưng mà không phải là đồng nghĩa với việc là đức tin ngặt nghèo đâu ạ. 예, 마음은 얼마든지 부유할 수 있습니다. Dẫu là trong hoàn cảnh như vậy nhưng mà tấm lòng và đức tin có thể là giàu có đó. 예전에 조모임을 갔었는데요. Trước đây thì thầy có đi đến một buổi nhóm nhỏ. 그 집은 아주 작은 집이었어요. Lúc đó thì cái ngôi nhà mà nhóm đó thì là một ngôi nhà rất là nhỏ, rất là hẹp ạ. 아마 우리 교회에서 가장 작은 집이었을 것 같아요. Có lẽ là ngôi nhà của người anh chị em đó là ngôi nhà nhỏ và chật hẹp 그때 nhất trong hội thánh của 자매님들이 mình. 모였는데 Lúc đó thì các chị em nhóm 뭐 lại 움직일 수가 없어요. nhóm lại ngồi như thế cũng không có nhúc nhích được luôn ạ. 다 몸이 이렇게 닿아요. Tức là
mọi người chật đến mức mà mọi người phải ý là mọi người ngồi sát với nhau luôn ạ. 근데 자매님 집주인이 그렇게 이야기하시더라고요. Nhưng mà lúc đó thì người chủ nhà có nói như thế này ạ. 집은 좁지만 마음은 넓습니다. Mặc dù là nhà tôi rất là nhỏ và rất là chật hẹp nhưng mà tấm lòng tôi rất là rộng rãi ạ. 그렇죠. 비록 집은 좁았는데요. Đúng không ạ? Mặc dù là nhà nhỏ nhỏ chật thôi ạ. 마음은 넓으신 거예요, 자매님이. Nhưng mà người chị em đó có một cái tấm lòng rất là rộng rãi ạ. 우리의 마음은 얼마든지 부유할 수 있습니다. Tức là tấm lòng của chúng ta có thể giàu có biết bao nhiêu ạ. 얼마든지 은혜를 누리며 살아갈 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể tận hưởng được ân, chúng ta có thể sống mà tận hưởng được ân điển của Chúa, đúng không ạ? 감사에 부유할 수도 있고 Và chúng ta cũng có thể trở nên giàu có trong sự cảm tạ. 또 기쁨의 부유를 누리며 살아갈 수도 Và 있습니다. chúng ta cũng có thể sống một đời sống với một tấm lòng cảm tạ giàu có. 그러니까 이 물질의 가난이 풍성한 연보를 못한다라고 할 수 없어요. 물질이 없다고 해서 풍성한 연보를 못하느냐? 그렇지 않습니다. Không phải là bởi vì mình nói rằng là mình thiếu thốn và mình nghèo khó về mặt vật chất cho nên là mình không thể nào dâng hiến một cách rộng rãi được. 오히려 많은 풍성함 속에서 하나님께 대하여 부요치 못한 자도 있는 겁니다. 풍성함 가운데 하나님께 대하여 부요치 못한 자도 있습니다. Trái lại trong cái việc mà có đầy đủ dư dật cũng thì lại khó mà có thể dâng lên cho Chúa. 그리고 이 마게도냐 사람들을 보면은 Khi mà nhìn vào những người ở tại Macedonia, 우리가 신앙생활 못하는 것을 핑계 댈 수 있겠어요? vậy thì chúng ta có thể nào lấy viện cớ là mình không thể nào thực hiện đời sống đức tin tốt không ạ? 연구를 좀 해봐야 될 것 같아요. Chắc là mình cũng phải nghiên cứu và suy nghĩ. 도대체 어떻게 이 풍성한 연보를 했을까? Sao mà những người ở đây lại có thể dâng hiến một cách dư dật như vậy ạ? 환경은 전혀 그렇지 않은데 Hoàn cảnh thì không có tốt như thế ạ. 어떻게 그것이 가능했을까? Thì làm sao mà họ có thể làm được như vậy ạ? 아마도 이들이 가난했기 때문에 많은 것을 알지 않았을까 싶습니다. 가난했기 때문에 가난한 자의 사정을 알지 않았을까요? Chắc là bởi vì là họ sống trong hoàn cảnh nghèo khổ cho nên là họ mới có tấm lòng và hiểu được cho những người nghèo khổ, đúng không? 잠언 29장을 보실까요? 29장. Chúng ta xem sách Châm ngôn đoạn 29 nè. 잠언 29장 7절. Châm ngôn đoạn 29 câu số 7 à. 의인은 가난한 자의 사정을 알아주나 악인은 알아줄 지식이 없느니라. Người công chính biết quyền lợi của người nghèo khổ, còn kẻ ác không hiểu điều tri thức ấy. 알아줄 지식은 어떻게 생깁니까? Người công chính biết quyền lợi của người nghèo khổ làm sao biết được ạ? 자기가 경험했을 때 그것이 생기잖아요. Tức là bản thân đã trải nghiệm được cái hoàn cảnh đó rồi cho nên mới có thể thấu hiểu được ạ. 병든 자는 병든 자의 마음을 잘 알죠. Không phải là những người nào đã từng mắc bệnh rồi thì mới có thể hiểu được tấm lòng và hoàn cảnh của người bị bệnh hay sao? 가난한 자는 가난한 자의 심정을 잘 알 겁니다. Và những người mà nghèo khổ thì mới có thể hiểu được sự tình và hoàn cảnh của người nghèo khổ à. 내가 먹을 것이 없기 때문에 Bởi vì là mình không có cái để ăn à. 지금 예루살렘 성도들이 얼마나 궁핍한 그런 상황 속에 놓였는지 알고 있다니까요. Tức là những người ở Macedonia bởi vì là họ cũng nghèo khổ cho nên họ có thể được hoàn cảnh những người đang ở Jerusalem cũng đang rất là nghèo khổ và khó khăn à. 그래서 풍성한 연보를 이룰 수 있었던 것 같아요. Cho nên mới có thể dâng hiến một cách dư dả được à. 우리도 우리와 같은 처지에 있는 사람들을 생각해야 됩니다. Tức là chúng ta cũng phải suy nghĩ cho những người có hoàn cảnh giống như mình à. 풍성한 연보를 이룰 수 있습니다. Thì chúng ta có thể dâng hiến và giúp đỡ một cách dư dật à. 가난한 것은 많은 것을 알려줍니다. Bởi vì thông qua cái hoàn cảnh nghèo khổ đó mà mình được biết nhiều điều à. 가난은 선생님이에요. Bởi vì cái sự nghèo khổ đó nó sẽ là người dạy dỗ mình đó. 사도 바울도 Ngay cả sứ đồ Phaolô à. 궁핍함에 처해 보았고 풍부함에 처해 보았고 일체의 비결을 배웠다고 했습니다. 빌립보서 Chúng ta xem sách Philip nha. 4장입니다. Sách Philip đoạn 4 à. 빌립보서 4장 Philip đoạn 4 à.
12절입니다. Câu số 12 ạ. 내가 비천에 처할 줄도 알고 풍부에 처할 줄도 알아 모든 일에 배부르며 배고픔과 풍부와 궁핍에도 일체의 비결을 배웠노라. Philip đoạn 4 câu số 12 ạ. Tôi biết thế nào là thiếu thốn, thế nào là dư dật. Trong mọi nơi, mọi tình huống tôi đã học bí quyết để sống, dù no hay đói, dù dư hay thiếu. 예, 비천한 가운데서도 배웠잖아요. Tức là trong hoàn cảnh thiếu thốn ngặt nghèo thì ông đã học được bí quyết để 예. sống đúng không ạ? 가난이 스승이 된 겁니다. Tức là cái việc nghèo khổ đó là người thầy, người giáo viên của mình đó ạ. 예, 우리가 어려움에 처하는 것은 Khi mà chúng ta gặp hoàn cảnh khó khăn ạ, 거기서 많은 것을 배우게 해요. thì chúng ta thông qua cái hoàn cảnh đó mà mình có thể học được nhiều điều ạ. 일체의 비결을 배우는 겁니다. 일체의 비결. 일체의 비결을 배웠노라. Học được bí quyết để sống đúng không ạ? 모든 것을 할 수 있게 되는 거예요. Tức là mình có thể làm được tất cả mọi việc đó ạ. 예. 어려운 환경 속에서 자란 사람일수록 Nếu mà mình là người mà sống trong hoàn cảnh càng khó khăn ạ, 예, 문제 해결 능력이 예, 클 거예요. thì cái khả năng mà mình có thể xử lý hoàn cảnh tình huống vấn đề sẽ càng cao ạ. 어려움을 겪어봤기 때문에 Bởi vì đã trải qua những cái hoàn cảnh khó khăn đó rồi 다시 ạ. 그 어려움이 오더라도 Cho nên là dù cái hoàn cảnh khó khăn đó nó lại tiếp diễn và tìm đến ạ, 그것을 이겨낼 수가 있는 thì 겁니다. mình có thể giải quyết và chiến thắng vượt qua. 어려움을 겪지 못한 사람은 Và những người mà chưa có trải nghiệm gặp những phải hoàn cảnh khó khăn, 어려움이 왔을 때 khi mà họ gặp phải những điều khó khăn ạ, 당황하게 돼 있어요. thì họ sẽ bị bàng hoàng đúng không ạ? 그것을 이겨낼 수가 없습니다. Bởi vì điều đó cho nên là không có vượt qua được ạ. 그래서 자녀를 키울 때는 Ngay cả khi nuôi con cái cũng 그 vậy ạ. 아이가 스스로 해결하게 하는 것이 좋잖아요. Cái việc mà đứa con đó nó tự làm được là điều tốt cho nó. 네. 그것이 다 경험으로 쌓여서 Bởi vì thông qua những điều đó thì nó có được những kinh nghiệm mà. 나중에 인생에 정말 큰 문제를 만났을 때 스스로 해결할 수 있는 힘을 길러주는 Và 겁니다. sau này khi mà trong đời sống của nó gặp phải một vấn đề khó khăn nào đó thì nó có được cái năng lực có thể giải quyết vấn đề đó. 가난한 것도 필요한 거예요. Tức là chúng ta cũng phải cần có sự nghèo khó. 그것 때문에 신앙생활 못하지 않습니다. Có phải vì điều đó mà chúng ta không thể nào thực hiện đời sống đức tin tốt không ạ? 게다가 우리는 그렇게 굶는 사람은 없을 건데 Hơn nữa là thật ra trong chúng ta không có ai mà phải nhịn đói đâu ạ. 굶더라도 주 안에서 우리가 받은 은혜를 생각한다면은 Nhưng mà cho dù có trong hoàn cảnh là phải có chịu đói đi chăng nữa, nhưng mà trong Chúa, khi mà chúng ta suy nghĩ đến ân điển mà Chúa ban cho chúng ta, 예, 그 상황에서도 불평하지 않습니다. thì dù trong là hoàn cảnh như vậy thì chúng ta cũng không thể nào oán trách và bất bình được ạ. 그 상황에서도 기쁠 수 있습니다. Và trong hoàn cảnh như thế chúng ta có thể vui mừng được ạ. 그리고 그것이 풍성한 연보로 이어지는 겁니다. Và điều đó sẽ dẫn dắt để chúng ta có thể dâng hiến và giúp đỡ một cách dư dật ạ. 근데 정말 돈이 없는데 어떻게 연보했을까? Vậy thì thật sự là không có tiền thì làm sao mà có thể dâng hiến dư dật được ạ? 이것은 하나님과 관련이 있을 거예요. Điều này được liên kết và được liên quan với Chúa đó. 하나님은 생각지 못한 방법으로 성도를 도와주십니다. Bởi vì Đức Chúa Trời sẽ giúp đỡ các thánh đồ bằng cách mà mọi người không thể nào nghĩ tới ạ. 고린도후서 Sách Cô-rinh-tô 2 ạ. 8장입니다. Cô-rinh-tô 2 đoạn 8 ạ. 고린도후서 8장 Cô-rinh-tô 2 đoạn 8 ạ. 12절 보시죠. 예. Câu Cô-rinh-tô 2 đoạn 8 câu số 12 ạ. 같이 읽어 보실까요? Câu số 12 chúng ta cùng nhau đọc ạ. 할 마음만 있으면 있는 대로 받으실 터이요 없는 것을 받지 chứ 아니하시리라. không dựa trên điều họ không có. 할 마음만 있으면 하나님 받으신다고 했습니다. Ở đây Chúa đang nói rằng nếu mà có tấm lòng dân thì Chúa sẽ tiếp nhận. 질그릇에 보배가 담겨 있죠. Ở trong bình bằng đất có báu vật ạ. 교회 안에 하나님 역사하십니다. Và Chúa Ngài sẽ làm công việc của Ngài trong hội thánh ạ. 주님은요 능치 못하심이 없습니다. Chúa không có điều gì là Ngài không thể làm ạ. 분명히 주님이 개입하셨을 거예요. Chắc chắn là Chúa sẽ can thiệp vào đời sống của mình ạ. 그래서 풍성한 연보가 완성되는 겁니다. Cho nên là mới có thể dâng hiến một cách dư dật ạ. 우리가 적은 능력으로, 적은 힘으로 주를 위해서 살아간다면은
Khi mà chúng ta bằng sức lực nhỏ bé của mình, bằng những điều nhỏ bé của mình mà mình sống vì Chúa, 주님은 반드시 거기에 능력을 베풀어 주십니다. thì chắc chắn là tại nơi đó Chúa Ngài sẽ ban năng lực cho chúng ta. 주님의 일은 우리 힘으로 하는 게 절대 아닙니다. Làm công việc của Chúa không phải là bằng sức của mình đâu ạ. 예, 전도하는 일도 Ngay cả việc truyền giảng cũng vậy ạ. 또 모든 봉사도 마찬가지고요. Và ngay cả tất cả mọi công việc phục vụ cũng vậy ạ. 우리가 주를 위해서 큰 뜻을 품고 한다면은 Khi mà chúng ta có được ý nghĩa trong công việc của Chúa, 거기에 주님이 개입해 주신다니까요. ở đó Chúa Ngài sẽ can thiệp ạ. 예, 그래서 우리도 할 수 있는 거예요. Cho nên là chúng ta có thể làm được ạ. 가난한 사람도 풍성한 연보를 이룰 수가 있습니다. Và ngay cả những người có hoàn cảnh khó khăn thiếu thốn thì cũng có thể dâng hiến một cách dư dật ạ. 두 랩돈을 바친 과부가 있었잖아요. Không phải là có bà Ngoá đã dâng 2 đồng ta lân, 2 đồng tiền bạc hay sao ạ? 두 랩돈 2만 동도 안 됩니다. 2 đồng bạc đó cũng không bằng 2만 동도 안 돼요. không chưa được tới 20.000 nữa. 너무 주님께 드리고 싶었습니다. Nhưng mà tại vì rất là muốn dâng lên cho Chúa ạ. 그 돈은 당시에도 큰 가치가 없어요. Thực ra là vào thời điểm đó cái giá trị của đồng tiền nó cũng không có ý nghĩa, không có giá trị mấy ạ. 우리 중에 누가 2만 동 헌금한다고 그것을 누가 주목하겠습니까? Có ai nói rằng là khi mà chúng ta dâng 20.000 có ai nói gì không ạ? 아마 스스로도 그렇게 생각할 수 있어요. Nhưng mà có thể là mình tự suy nghĩ đến ạ. 아, 내가 이 헌금 2만 동 하는데 Có thể là mình sẽ suy nghĩ mình dâng hiến 20.000 너무 작구나. nhưng mà ít quá 뭐 안 해도 되지. nên là thôi khỏi đi. 예. 뭐 2만 동밖에 안 되는데. Bởi vì là có 20.000 thôi. 근데 주님은 그 과부의 두 랩돈을 가장 많이 넣었다고 칭찬해 주셨습니다. Nhưng mà lúc đó Chúa Ngài đã khen bà Ngoá đó đã dâng nhiều hơn tất cả mọi người đúng không ạ? 예. 거기에는 마음이 들어가 있기 때문에 그렇죠. Bởi vì trong cái việc dâng hiến đó đã có tấm lòng của bà. 풍성한 연보의 완성은 주님이 하시는 거예요. Cái việc mà hoàn thành sự dâng hiến một cách dư dật đó, Chúa Ngài sẽ làm cho. 예. 주님은 마음을 먼저 받으시죠. Tức là Chúa Ngài sẽ nhận tấm lòng của mình trước ạ. 우리가 헌금합니다. 헌금. Chúng ta phải dâng hiến ạ. 예. 헌금 중요한 겁니다. Việc dâng hiến rất là quan trọng ạ. 일단 성도의 가장 기본적인 헌금은 11조입니다. 11조. Thật ra điều cơ bản đối với các thánh đồ là việc dâng hiến 1/10 ạ. 11조 하고 계십니까? Các anh chị em đang dâng hiến 1/10 đúng không ạ? 이 11조는 그 습관이 안 되면은 오랜 기간 이 하기가 어려울 거예요. Thực ra nếu mà việc dâng hiến 1/10 chưa có trở thành thói quen của chúng ta thì thật sự rất là khó để mình có thể dâng hiến ạ. 예. 아브라함도 11조를 바쳤습니다. Abraham cũng đã dâng hiến 1/10 đúng không ạ? 야곱도 10분의 1을 바쳤죠. Và ngay cả Gia-cốp cũng vậy ạ. 예. 그것은 율법이 있기 전에 있었던 일입니다. Là những việc mà đã được xảy ra trước khi có luật pháp đúng không ạ? 예. 어떤 교회에서는 11조는 율법인데 지금 신약 시대에 우리가 지키지 않아도 된다. 이렇게 말하는 교회들도 있습니다. Thực ra là cũng có nhiều hội thánh nói rằng việc dâng hiến 1/10 là nằm ở trong luật pháp. Nhưng mà bây giờ là ở thời đại mới rồi cho nên là không cần sử dụng luật pháp nữa nên là không 11조는 cần. 율법이 아닙니다. Họ nói rằng thực ra việc dâng hiến 1/10 không phải là luật pháp ạ. 교회 오는 것은 율법이 아니죠. Việc mà mình đến hội thánh cũng không phải là luật pháp đúng không? 우리가 교회를 안 오더라도 천국에 갈 수 있습니다. Ngay cả khi mình không đến hội thánh thì mình vẫn có thể đi lên thiên đàng ạ. 예. 교회는 왜 옵니까? Nhưng mà tại sao chúng ta lại phải đến hội thánh ạ? 율법 지키려고 오는 게 아니죠. Không phải là mình đến hội thánh để mình gìn giữ luật pháp ạ. 하나님을 사랑하기 때문에 오는 겁니다. Bởi vì mình yêu thương Chúa cho nên mình mới đến hội thánh. 주님이 모이기를 힘쓰라고 하셨기 때문에 Bởi vì Chúa đã nói rằng hãy gắng sức trong việc nhóm họp 우리는 ạ. 주님을 사랑하는 마음으로 모임에 오는 거죠. Cho nên là mình đến nhóm bằng tấm lòng yêu thương Chúa. 네가 나를 이 사람들보다 가장 사랑하느냐, 더 사랑하느냐 말씀하셨던 것처럼 주님께서 베드로에게 이렇게 말씀하셨죠. Chúa Ngài đã nói với Phi-e-rơ như thế này đúng không ạ? 내가 이 사람들보다 나를 더 사랑하느냐, Con có yêu thương ta hơn những người ở đây chăng? 나를 가장 사랑하느냐. Con có yêu thương ta hơn những người ở đây chăng? Con có yêu thương ta nhất không ạ? 그리고 내 어린 양을 먹이라고 했습니다. 내 어린 양을 먹이라. Hãy cho bầy chiên của ta ăn ạ.
그러니까 우리는 주님을 사랑하기 때문에 주님의 일을 하죠. Bởi vì chúng ta yêu thương Chúa cho nên chúng ta mới làm công việc của Chúa. 그것은 율법이 아니에요. Cái đó không phải là luật pháp đâu nha. 봉사가 율법입니까? Vậy thì công việc phục vụ có phải là luật pháp không ạ? 봉사 안 한다고 뭐 율법을 어긴 겁니까? 봉사 안 하면? Nếu mà mình không phục vụ thì mình làm trái với luật pháp à? 아니잖아요. Không phải à? 예, 그것은 주님을 사랑하기 때문에 하는 성도의 마음이죠. Thực ra việc công việc phục vụ là công việc thể hiện tấm lòng của người yêu thương Chúa, yêu thương Chúa đó. 11조가 그런 겁니다. Và ngay cả việc dâng hiến 1/10 cũng vậy ạ. 그것은 율법이 아니라 성도의 기본이죠. Dâng hiến 1/10 không phải là luật pháp đâu, mà là điều cơ bản của một thánh đồ cần phải làm à. 여러분 11조 하는 습관을 가져야 됩니다. Mọi người cần phải có thói quen dâng hiến 1/10 à. 11조를 아까워하시면 안 됩니다. Nếu mà mình tiếc 1/10 thì không được đâu nha. 예, 말라기서에 보면은 Trong sách Malachi có nói 11조로 하나님을 시험해 보라고 했습니다. 말라기 보시죠. chúng ta xem sách Malachi nha. 말라기 3장 말라기 3장 10절입니다. Malachi đoạn 3 câu 10 ạ. 만군의 여호와가 이르노라 너희의 온전한 11조를 창고에 들여 나의 집에 양식이 있게 하고 그것으로 나를 시험하여 내가 하늘 문을 열고 너에게 복을 쌓을 곳이 없도록 붙지 아니하나 보라. Malachi đoạn 3 câu số 10 ạ. Hãy đem tất cả phần 10 vào kho để có lương thực trong nhà ta, và từ nay hãy lấy điều này mà thử ta. Đức Giê-hô-va vạn quân phán, xem ta có mở các cửa trên trời cho các con và đổ phước xuống cho các con đến nỗi không chỗ chứa chăng. 예, 하나님을 시험하여 보라. 몇 군데 나오는데요. Ở đây là có nhiều chỗ nói là hãy thử ta đúng không ạ? 11조로 시험해 보라는 거예요. Tức là hãy thử ta là thử trong việc dâng hiến 1/10 đó. 주님의 축복을 약속하고 있는 구절입니다. Và là câu mà Chúa đã hứa là Ngài sẽ chúc phước cho. 그리고 8절에는 Và câu số 8 ạ. 사람이 어찌 하나님의 것을 도적질하겠느냐. 그러나 너희는 나의 것을 도적질하고도 말하기를 우리가 어떻게 주의 것을 도적질하였나이까 하도다. 이는 곧 11조와 헌물이라. Người ta có thể ăn trộm Đức Chúa Trời được sao? Thế mà các con ăn trộm ta. Nhưng các ngươi nói, chúng con có ăn trộm Chúa đâu. Các con đã ăn trộm 1/10 và tế lễ phải dâng. 예. 11조는 주의 것이다 이런 뜻이죠. Có nghĩa là 1/10 là cũng là của Chúa. 예. 11조는 모든 게 하나님의 것입니다라는 것을 고백하는 거예요. Tức là ở đây đang bày tỏ rằng 1/10 là tất cả của Chúa đúng không ạ? 신앙의 기본입니다. Dâng hiến 1/10 là điều cơ bản trong đức tin ạ. 우리가 주님께 받았기 때문에 주님께 드리는 거예요. Bởi vì là mình đã nhận được tất cả mọi thứ từ Chúa cho nên mình mới dâng lên cho Chúa đó. 주님은 우리의 것을 뺏어가시는 분이 절대 아닙니다. Chúa tuyệt đối không phải là đấng giành lấy cái điều gì đó từ chúng ta đâu ạ. 야, 신앙생활 하니까 시간이 많이 뺏기네. Bởi vì là phải thực hiện đời sống đức tin cho nên là cũng mất rất là nhiều thời gian. 나와야 되는 모임도 많네요. Rồi có những cái buổi nhóm mà mình cũng phải đi nữa. 우리가 잘못 생각하면 Nếu mà mình suy nghĩ không đúng 주님이 나에게서 많은 것을 뺏어간다라고 생각을 할 수 있어요. Nếu mà mình suy nghĩ không đúng đắn thì mình có thể suy nghĩ rằng Chúa Ngài đang lấy cái gì đó của mình đi 왜? 내 시간을 뺏어가시는 거예요. 시간을 뺏어가십니다. Có thể nghĩ rằng Chúa lấy thời gian của mình 주님이 요구하시는 것은 Việc mà Chúa yêu cầu mình 축복해 주시기 위해서 요구하시는 거예요. Chúa yêu cầu mình là để mình có thể nhận được sự chúc phước từ Chúa đó. 과부에게 그 먹을 것을 내라고 했습니다. Không phải là Chúa đã nói với bà hóa là hãy mang thức ăn ra đúng không ạ? 사르밧 과부에게 그 마지막 남은 먹을 것을 내어 달라고 했습니다. Chúa đã kêu bà quá Sarepta đem phần bột còn lại cuối cùng ra. 그것은 뺏어가는 게 아니잖아요. 하나님이 요구하시는 것은 뺏어가시는 것이 아닙니다. Việc mà Chúa yêu cầu mình không phải là việc mà Chúa cướp đi hay là lấy đi cái gì đó của mình đâu. 예, 우리는 없으면 없을수록 더 11조 해야 됩니다.
chúng ta càng không có thì chúng ta phải càng dâng hiến 1/10 ạ. 예. 그 왜 축복받는 길을 왜 안 하십니까? Bởi vì đó là con đường mà mình có thể nhận được sự chúc phước, nhưng mà tại sao mình lại không làm ạ? 하나님이 약속하고 계시잖아요. Bởi vì Chúa Ngài đã hứa như thế rồi ạ. 돈이 없는 사람이 11조하기가 더 유리해요. Bởi vì là người mà không có tiền mà dâng hiến 1/10 lại càng là lợi ích hơn đó. 돈 많은 사람들은요, 아까워서 11조 잘 못합니다. Bởi vì những người mà có nhiều tiền khi mà dâng hiến 1/10 sẽ thấy rất là khó khăn, thấy rất là tiếc ạ. 온전한 11조라고 했는데요. 온전한 11조라고 그랬죠? Dâng 온전한 11조다. 10절에 câu số 10 ạ, đem tất cả phần 10 đúng không ạ? 온전한 11조. Đem tất cả phần 10 ạ. 네. 이 습관 들이셔야 돼요. Tức là chúng ta phải tạo được cái thói quen 자, dâng hiến ạ. 그리고 우리 교회에서 이 11조는 기본으로 여깁니다. Và ngay cả trong hội thánh của chúng ta, việc mà chúng ta dâng hiến 1/10 là điều cơ bản ạ. 아마 다른 생각을 갖고 계신 분이 혹시 있을 수도 있어요. Cũng có thể là có những anh chị em khác có một cái suy nghĩ khác ạ, đang mang theo 11조를 suy nghĩ khác ạ. 11조를 꼭 해야 되나? Nhất định buộc phải dâng hiến 1/10 hay sao? 뭐 그 인색함으로 하지 말라고 했으니까 자원해서 해야 되는 거 아니야? 이렇게 생각할 수 있어요. Hay là cũng có thể là không phải là dâng hiến 1/10 là tự nguyện à. 근데 그렇지 않습니다. Nhưng mà thực ra không phải như vậy 예, đâu ạ. 우리 교회에서는 11조를 기본이라고 여깁니다. Và hội thánh của chúng ta xem việc dâng hiến 1/10 là điều cơ bản à. 그러면 그것이 맞는 거예요. Cái đó là đúng đó. 여러분 우리는 교회를 믿어야 돼요. Mọi người phải tin vào hội thánh à. 예, 교회가 그렇게 가르치고 있는 겁니다. Hội thánh đang giảng dạy như thế à. 그러면 그 교회의 가르침을 따라가는 것이 맞는 거예요. Và việc mà mình đi theo sự giảng dạy ở trong hội thánh là điều đúng đắn à. 우리는 교회에 속해 있잖아요. Bởi vì chúng ta đang thuộc trong hội thánh à. 예, 교회랑 별개로 생각한다면 그건 교회에 속해 있는 게 아니에요. Việc mà mình suy nghĩ khác với hội thánh thì không phải là mình đang thuộc vào trong hội thánh đâu ạ. 이 신약에서 교회는 굉장히 중요한 겁니다. Và vào thời đại Tân Ước là hội thánh rất là quan trọng ạ. 교회는 그리스도의 몸이에요. Bởi vì hội thánh là thân thể của Đấng Christ à. 주님이 주인 돼서 움직이고 계신 게 이 교회입니다. 교회. Và hội thánh là nơi mà chủ nhân là Chúa sẽ dịch chuyển à. 청교도들은 Và các thánh đồ à. 하나님을 아버지로 모시는 자들, 그리스도인들은 교회를 어머니로 모셔야 된다고 했습니다. 청교도들. Tín đồ chính thống giáo. 청교도. 네, 과거에 이제 성도들은요 이렇게 말했어요. 하나님을 아버지로 모시는 그리스도인들 반드시 교회를 어머니로 모셔야 된다. Trong quá khứ, các thánh đồ đã nói như vậy à. Những người tôn Đức Chúa Trời là cha thì gọi là Cơ Đốc nhân và phải tôn hội thánh là mẹ. 어머니를 통해서 자녀가 태어나죠. Và không phải là thông qua người mẹ thì con cái được sinh ra hay sao ạ? 어머니를 통해서 자녀가 양육되는 겁니다. Và cũng thông qua người mẹ mà con cái mới được dưỡng dục à, nuôi nấng à. 교회를 떠나서는 신앙생활 절대 할 수 없어요. Khi mà mình rời khỏi hội thánh thì tuyệt đối mình không thể nào trưởng thành trong đức tin được ạ. 교회에 대한 신뢰가 없이는 신앙생활 하는 게 아닙니다. Và khi mà mình thực hiện đời sống đức tin, nếu mà mình không có sự tin tưởng ở hội thánh thì mình cũng không thể thực hiện đời sống đức tin được ạ. 교회 안에 들어오는 것이 먼저예요. Việc đầu tiên là mình phải đi vào trong hội thánh à. 교회의 권위를 인정하는 것이 먼저입니다. Và mình cũng phải công nhận và quyền lợi trong hội thánh. 교회가 하고 있는 것은 다 따라가는 것이 맞아요. Và việc mà mình đi theo tất cả mọi việc trong hội thánh quyết định là điều đúng đắn à. 그게 기본입니다. Đó chính là điều cơ bản à. 우리가 갖고 있는 작은 물질을 헌금하면서 Khi mà chúng ta dâng những cái nhỏ nhặt thôi mà mình đang có 하나님이 이루어 주실 풍성한 연보를 기대할 수 있습니다. thì chúng ta có thể trông đợi rằng Đức Chúa Trời Ngài sẽ hoàn tất và giúp đỡ để chúng ta có thể dâng hiến một cách dư dật à. 그러니까 우리가 하는 거잖아요. Cái đó là điều mà chúng ta làm đó à. 누가 하는 거 아니지 않습니까? Không phải là ai làm đâu ạ. 이 베트남에 누가 복음을 전할 수 있습니까? Và ở Việt Nam này ai có thể truyền rao lời của Chúa được ạ? 누가 해요? Ai làm ạ? 제가 해요? Thầy phải làm ạ. 제가 합니까? Thầy phải làm ạ. 저도 하지만 Mặc dù thầy cũng sẽ làm ạ. 같이 하는 거잖아요, 같이. Nhưng mà các anh chị em cũng phải cùng làm với thầy ạ. 그 사도 바울도 자기 동족에게 복음 전하기를 간절히 원했잖아요. Và không phải sứ đồ Phaolô, ông cũng đã rất là khao khát những người đồng hành cùng truyền rao tin lành với mình như sao ạ? 그 유대인들이 복음을 듣지 않으니까요. Bởi vì là những người Do Thái không có muốn nghe tin lành ạ. 너무 마음이 아팠습니다. Trên lúc đó tấm lòng của sứ đồ Phaolô rất là đau ạ. 여러분 우리 동족 베트남
인들에게 이 복음을 전해야 되지 않겠습니까? Không phải chúng ta là những người mà chúng ta phải truyền rao tin lành tại Việt Nam à? 그러면 Nếu vậy thì 이 가난한 자들의 헌신이 필요합니다. chúng ta cần phải có những người thật sự nghèo khổ à? 우리는 가난한 자들이잖아요. Và chúng ta không phải thực chất là những người nghèo khổ hay 우리는 sao ạ? 능력이 없잖아요. Chúng ta không có năng lực đâu ạ. 예. 그러나 그 마음을 하나님 받으시죠. Nhưng mà Đức Chúa Trời là đấng sẽ tiếp nhận tấm lòng của chúng ta. 결국에는 반드시 풍성한 연보예요. Kết cuộc chắc chắn là Đức Chúa Trời sẽ giúp đỡ để có thể hoàn thành việc dâng hiến dư dật. 그게 결과입니다. 결과. Cái đó chính là kết quả đó. 자, 우리를 통해서 Thông qua chúng ta, 정말 많은 일들이 일어날 겁니다. thông qua chúng ta chắc chắn sẽ có nhiều việc xảy ra. 복음도 반드시 많은 지역에 전해질 겁니다. Và chắc chắn là tin lành cũng sẽ truyền rao đến nhiều khu vực tại Việt Nam ạ. 그런데 그 안에는 Nhưng mà trong quá trình đó 극한 가난의 헌신이 필요한 거예요. nhưng mà chúng ta cần phải có sự dâng hiến trong hoàn cảnh thiếu thốn ngặt nghèo ạ. 이것은 신앙의 역설입니다. Đó chính là nghịch lý của đức tin đó. 우리도 다 그것을 경험하시기를 간절히 바랍니다. Thầy rất là khao khát mong muốn tất cả các anh chị em của chúng ta có thể trải nghiệm được điều đó. 기도하고 Thầy 마치겠습니다. xin phép cầu nguyện và chúng ta kết thúc nha. 전능하신 창조주 아버지 하나님, 너무나 감사드립니다. Chúng con xin nhân lời cảm tạ Đức Chúa Trời, đấng tạo dựng muôn vật và là đấng toàn năng. 저희들을 세워주셔서 또 주의 일을 하게 하심을 감사드립니다. Cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã gây dựng cho chúng con và cho chúng con ở trong hội thánh. 주님, 저희들이 비록 많은 것이 부족하지만 Chúa ơi, mặc dù chúng con có nhiều điều thiếu sót, 주님께 우리 자신을 주님께 드립니다. nhưng chúng con xin dâng hiến bản thân của chúng con cho Chúa. 또 주의 뜻을 따라서 살기를 간절히 소원합니다. Và chúng con mong muốn khao khát rằng chúng con có thể sống theo Chúa. 주님, 저희들을 통해서 풍성한 연보를 이루어 주시고 Xin Chúa cũng giúp đỡ để chúng con có thể dâng hiến một cách dư dật. 또 우리가 우리에게 처한 모든 일들을 주님 안에서 의미를 찾고 또 기뻐할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và chúng con mong muốn rằng xin Chúa giúp đỡ để trong tất cả mọi việc chúng con có thể tìm thấy được ý nghĩa và cũng như là niềm vui trong Chúa. 주님, 계속해서 하나님의 복음이 전해지고 있습니다. Chúa ơi, tất cả chúng con đang liên tục truyền rao tin lành. 주님, 말씀 듣는 그 모든 곳에 주님 역사해 주시고 Xin Chúa Ngài thực hiện công việc của Ngài ở mọi nơi, tin lành được rao giảng. 또 우리들의 마음도 마음에도 역사해 주셔서 우리가 계속 복음을 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ làm việc trong tấm lòng của chúng con để chúng con có thể tiếp tục truyền rao tin lành. 다음 주부터 하노이 교회에서 한 주간 집회가 있습니다. Và bắt đầu từ tuần sau tại Hội Thánh Hà Nội sẽ có một tuần diễn ra hội thảo kinh thánh. 이번에 참석 약속하신 모든 분들 꼭 참석할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để những linh hồn đã hứa sẽ đến tham gia sẽ có thể đến tham gia đầy đủ. 전도하고 있는 모든 하노이 교회 식구들도 또 이번에 큰 신앙의 변곡점이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa cũng giúp đỡ cho tất cả các anh chị em đang truyền rao tin lành tại Hà Nội có thể trưởng thành. 예수님 Và chúng con thành 이름으로 tâm cầu nguyện nhân danh Đức 기도드렸습니다. Chúa Giêsu Christ.